Em có hung chưa? Trời ơi, ông này ông cười cái tôi phải coi cái Hỏi đồ chứ cười kia của người ta ông. nói không có thì bên đây có không? Dạ rồi anh chứ sao nghĩ sao chưa không chảy. Hung khá chưa? Là hôn một người nhiều hay là nhiều người? Nhiều người nữa. Thôi có không được. Có hình xăm được không? Hình xăm chỗ nào? Thì ta xăm chỗ nào kệ người ta. Thôi, Được được sao không? không được. Vậy Dạ. thoải mái rồi. Tóc dài mới khoái đúng không? Dạ, anh này tôi Coi chịu rồi đó, vui á. Ô trời gái, tóc dài có dài. Dài tới đâu anh? Dài, Dài. tóc dài Dạ. hơn em chút. Vậy á. Em tên là Nguyễn Thu Thảo, năm nay em 26 tuổi, quê ở Vĩnh Long. Em đang làm nghiên cứu viên của phòng thí nghiệm trường đại học ở Thủ Đức. Em đang sống ở quận 5 ạ. Sống quận 5. Dạ. Đầy đủ rồi ha. Mời bạn trai. Dạ, chào anh Quyền Linh với chị Cát Tường. Dạ, em tự giới thiệu em tên là Nguyễn Phú Tài. Năm nay em 34 tuổi. Công việc của em là thanh tra viên của thanh tra Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh. Dạ. Dạ, em sinh sống và lớn lên ở thành phố luôn. Thì anh cũng làm ở quận 5 này em. Vậy là hợp lý quá rồi đúng không? Dạ. Em làm mấy giờ đó? Ủa em quận 5 em đường nào? Dạ em ở Nguyễn Trãi á anh. Ủa vậy hả? Vậy gần quá rồi. Anh ở Lê Hồng Phong. Dạ. Có chừng quen nhau mà không biết á. Dạ Chắc chắc đi vậy. ngang mà có. Rồi bây giờ mình giới thiệu một chút xíu điểm mạnh điểm yếu của mình đi em. Dạ là điểm mạnh của em là em có thể nấu ăn được, làm bánh được. Làm bánh gì ngon em? Em làm được một số bánh anh, là có thể là bánh dân gian hoặc là bánh bây giờ cũng có nữa. Thôi em đừng mời bánh anh Quyền Linh nha. Dạ. Mời anh nha. Anh cũng mập lắm rồi đó. Rồi còn nhược điểm của mình là gì? Dạ nhược điểm của em là em hơi nóng tính một xíu và em hay quên. Nhưng mà quên á thì vẫn có thù dai. Ai mà hỏi lại em những cái chuyện mà nó gây cho em trong quá khứ thì em vẫn nhớ rất là rõ và Trời kể đất. lại cho bạn nghe. Nói chung Dạ. á là mượn tiền người ta thì mau quên, nhưng mà thù thì nhớ mãi. Đúng rồi. Bên kia bạn trai thì sao? Ưu điểm nhược điểm của em là gì? Em rất là hoạt bát, như là ở trong cơ quan em thì những phong trào nào thì em là đều tiên phong, gọi là xung phong đi đầu hết á. Bạn em nói chỗ nào mà có mày là chỗ đó có tiếng cười. Khuyết điểm của em là gì? Dạ khuyết điểm em á thì em nói thiệt là anh là em rất là thẳng tính. Những người nào mà mới biết mình á thì là người ta cảm thấy khó chịu, nhưng mà sau khi mà quen lâu á thì người ta sẽ người ta hiểu tính mình là mình chỉ nói vậy thôi chứ mình không có ý gì khác hết. Em trải qua mấy mối tình rồi? Dạ cũng được vài mối tình. Vài mối tình. Mối tình dài nhất là bao nhiêu? Dạ mối tình dài nhất là cũng 4-5 năm. 4-5 năm là dài lắm, lý do sao chia tay em? Dạ tại vì đó nó mối tình đầu của chị. Hồi đó là em đi học thời phổ thông mà. Sau một thời gian cũng thích này nọ, sinh viên lên là tự nhiên mình cảm nhận cái tình này không phải anh như là tình yêu nữa, chỉ mối tình học trò thôi. Sau này thì em với bạn đó thì cũng trở lại bạn bè bình thường. Sau Bạn này đã có mối chồng tình chưa? Có con luôn rồi. Ồ vậy hả? Bạn gái mình có mấy mối tình rồi em? Dạ là em có 2 mối tình, nhưng mà có một mối tình đầu tiên là thời phổ thông thì nó là trên mức tình bạn một xíu thôi. Nhưng mà sau đó thì em phát hiện là bạn đó hơi lăng nhăng một xíu nên là chia tay. Rồi. Còn mối tình thứ hai á là năm tư đại học, là khoảng 6 tháng. Sau đó là gia đình bạn trai là không có thấy hợp tuổi nên là chia tay. Mới quen được có 6 tháng chia tay. Dạ, hồi đó giờ em cũng chưa có nụ hôn đầu nữa. Chưa có nụ hôn đầu. Dạ. 2 mối tình chưa có nụ hôn. Bên em có hung chưa? Trời ơi, ông này ông cười cái tôi phải coi cái nụ Phải hỏi cười chứ của bên ông kia này. người ta nói không có thì bên đây có không? Dạ rồi anh chứ sao nghĩ sao chưa không chảy. Hung khá chưa? Là hôn một người nhiều hay là nhiều người? Nhiều người hả? Trời có không được. Nghe hung khoái lắm. Thì tự hiểu anh ơi chứ em sao cho nó được. Trời ơi, Nhưng nhát mà- quá. Bấm nút là tôi bắt hung 15 phút liên tục nha. Trời chắc Bây giờ chị hỏi bạn gái nè. Dạ em muốn tìm mẫu người bạn trai như thế nào? Không hô, không móm mà cũng không hói luôn. Được. Có điều gì em ghét nhất ở người bạn trai? Dạ là tính hay ghen. Chà, cái này phải hỏi à. Em có hay ghen không? Dạ lúc trước cũng có ghen lắm, nhưng mà sau nhiều mình thấy á thì mình cũng bớt từ từ chị. Ghen cái nào đúng thôi. Dạ đúng rồi chị. Không Chính chứ xác. ghen Dạ. bậy ghen bạ Dạ, dạ. phụ nữ ta cũng mệt mỏi lắm. Dạ đúng rồi. Ha. Vậy là bên đây chuẩn đó nha. Dạ. Đẹp trai nha. Rất có duyên. Tính tình vui vẻ phóng khoáng, nụ cười sảng khoái hồn nhiên. Dạ. Bây giờ chị hỏi em nè, nếu được thì chừng nào em tiến tới hôn nhân? Nói chung chị em cũng lớn rồi, thí dụ mà được thì có thể là cuối năm.
hoặc là đầu năm cũng được. Có làm dâu với ba mẹ không hay sao? Dạ thì em thì chắc có phải làm dâu em ơi. Tại vì nhà anh giờ còn có mình anh nè. Tốt thôi, chuyện đó bình thường. Với lại tại vì có đứa em nữa mà đứa em nó tranh thủ nó chạy trước rồi. Em trai. Em trai cưới vợ xong rồi tranh thủ chạy rồi. Rồi còn mình em ở lại với ba mẹ thôi. Ôm xôn vui. Ôm xôn mai mốt lại ôm cược nhà luôn. Vợ dữ cười được. Được em, làm dâu có ok không? Dạ, đối với em làm dâu bình thường chị. Đúng rồi, chuẩn. Được đó em. Rồi nhà gái đồng ý rồi đó. Nhà trai muốn tính gì tính đi. Rồi bây giờ anh sẽ qua coi mắt đàn gái bên kia thế nào. Dạ anh coi giùm em đi. Coi giùm em, nhưng mà em mong muốn hình mẫu lý tưởng của em về đàn gái thế nào? Em là dân thể thao, em thích thể thao lắm, thì em cũng nghĩ là bạn đó cũng dáng mảnh khảnh, khỏe khoắn. Mảnh khảnh sao khỏe được? Không, ốm nhưng mà khỏe. Ốm mà khỏe. Dạ 45 tới 50 kg á. Vậy thôi hả? Đơn giản thôi hả? Đơn giản. Tóc dài. Tóc dài. Dạ. Tóc ngắn được không? Tóc ngắn hả? Tóc ngắn cũng được. Có xăm nhưng mà thích tóc dài hả? Có hình xăm được không? Hình xăm chỗ nào? Thì ta xăm chỗ nào kệ người ta. Được không? Không được. Vậy thoải mái rồi. Tóc dài mới khoái đúng không? Dạ. Anh này tôi chịu rồi đó, vui á. Chào đàn gái. Tóc dài, có dài. Dài tới đâu anh? Dài. Tóc dài hơn em chút. Vậy á? Nhưng mà cá tính hả? Tóc vậy mới cá tính. Dạ. Ha? Dài quá mất công vô tốn dầu gội. Chào em gái. Dạ. Dễ thương, hiền thục ha. Dạ. Bây giờ em cảm nhận gì anh bên đây thế nào? Dạ, em cảm nhận là anh bên đó cũng vui tính. Anh vui lắm. Dạ. Quá vui luôn. Nhưng mà sao anh không hiểu tại sao tới giờ này mà em chưa hôn, anh không hiểu luôn á. Dạ, lúc ban đầu á thì học cấp 3 thì lúc đó thì lo học nhiều hơn. Không có thời gian đi chơi hay đi này nọ. Còn lúc lên đại học á thì đa số là ai cũng nghĩ là em có người yêu hết. Giờ anh hỏi thiệt nha, em thích trai hay gái? Dạ thích trai chứ. Thiệt không? Dạ thiệt. Giờ cũng khó hiểu lắm nha. Em thích trai hay gái? Em thích gái. Phải không? Thiệt. Định kiểm tra lại hai bên, chứ giờ cũng nghi ngờ lắm. Giới tính đôi khi nó hài hòa lắm. Hài hòa. Được rồi, em thấy ổn đó. Bây giờ mình hỏi thêm ý kiến người thân đi nè. Hôm nay bạn gái đi với ai? Dạ em đi với bạn em, bạn cấp 3. Dạ em xin chào anh Quyền Linh, xin chào chị Cát Tường, xin chào bạn Nam và các bạn khán giả. Em tên Thanh, em là bạn cấp 3 với Thảo. Thảo có ưu điểm là rất là khéo tay, biết làm nhiều đồ handmade lắm. Điểm yếu của bạn Thảo là nhiều khi điên quá, cũng nói hơi nhiều. Em thì em thấy bạn Nam bên đây cũng khá là đẹp trai. Nhìn cũng có vẻ tươm tất. Thì hỏi thêm bạn Nam là anh đi làm như vậy là có đi nhậu nhiều không anh ha? Không, anh thì có nhiều kèo lắm, nhưng mà quan trọng kèo nào mình thích nữa nha thì mình mới nhậu rồi em ơi. Lỡ đi nhậu mà bạn gái không cho thì có đi không anh? Ví dụ mà bạn thân anh mà, ví dụ mà thì lâu lâu nó ở quê nó vô lên đây nó công tác hay là đi công việc gì đó thì anh ra phải nhậu một xíu, chẳng lẽ cản thì cũng kỳ đúng không em? Thì em thấy hai bạn cũng khá là hợp nhau, thì hy vọng là sau chương trình thì hai bạn cũng có cơ hội để tìm hiểu nhiều hơn. Rồi, cảm ơn em. Bạn trai đi với ai? Dạ em đi với lại người thân em, với lại đồng nghiệp. Dạ xin chào chương trình, chào Quyền Linh và Cát Tường. Và chào bạn gái bên đây. Thì cô là cô ruột của Tài. Trước mắt thì cô thấy là cái tánh con là điềm đạm, là hơn Tài vậy đó. Là một, để kìm cái tánh của Tài, đôi khi Tài vui vẻ lắm và phóng khoáng, nhưng mà có điều là nhiều khi cười nó hơi lớn tiếng quá đó. Thành ra là mình bên đây là điên thì bên kia cũng hơi vậy đó. Thành ra là có thể là mình điều chỉnh lại. Hai con á, mặc dù là từ 6 tháng đến 1 năm, nhưng mà mình cũng phải nuôi dưỡng tình yêu đủ lớn để mà khi mình về nhà mình làm dâu á thì mình là một cái người con dâu thảo trong gia đình. Và cô mong là hai con hôm nay sẽ cho nhau một cái cơ hội để mà có thời gian tìm hiểu, và rất mong là hai con sẽ thành công trong cái việc hẹn hò này. Cảm ơn chương trình. Cảm ơn cô. Anh nghĩ là không cần thay đổi đâu, tính Tài dễ thương mà, cứ giữ thế này thôi. Cười lớn coi. Rồi Thôi, kéo mở hàng rào nào ra.
Mời hai bạn. Mời hai bạn. Thôi ơi. Em, anh có món quà tặng em. Dạ cảm ơn. Ở chứ còn đây nữa. Tặng em. Cái gì đó mở em. Mở ra coi. Dạ em cũng có món quà tặng. Ồ, cảm ơn em. Dạ. Cái gì nhỏ nhỏ đó. Dạ. Mấy cái gì Mở nhỏ quà nhỏ cho bạn mở gái ra đi đi. em. Dạ. Thì em mở quà. Dạ. Đây là một cái kẹp tóc ạ. Kẹp. Ủa cái đó cái Dạ. kẹp tóc á hả? Dạ cái kẹp. Và Kẹp. đây là một cái đồ cột. Kẹp lên. Hả? Quá Em đâu có kẹp. cột đâu. Cái này cái kẹp mà, đâu phải cái cột. Cột phải kẹp. Vừa kẹp với cột. Thì kẹp. Thì bây giờ mình kẹp lên. Kẹp. Em cũng chả biết kẹp làm sao. Kẹp đây nè, cái bính đây bên ngoài nè, đây nè, Vậy hả? kẹp đó. Cứ kẹp đại đi. Đó. Dạ. Trời ơi, dễ thương mà thấy không? Chào em Thảo. Dạ chào anh. Hồi nãy em giới thiệu em sinh năm em nhiêu tuổi ta? Dạ là em 26 tuổi. 26 tuổi hả? Dạ. Ồ, em sinh năm 92. Dạ. Vậy hợp với anh rồi. Dạ. Nghe nói em chưa có nồng hôn đầu đời luôn hả? Dạ. Em nằm mơ cũng thấy người ta hôn em chưa? Dạ chưa. Vậy hả? Dạ. Vậy vậy là em nghĩ cái nụ hôn đầu đời nó như thế nào? Em có suy nghĩ đến, tưởng tượng đến không? Dạ không. Thì nói cho người ta biết đi, nụ hôn nó làm sao. Em đâu biết đâu. Trời sao không biết. Em rồi thì em mà kể cho người ta cái kinh nghiệm đi, nói tả thử cảm giác của em làm sao. Mỗi người mỗi cảm giác anh ơi. Vô kế hoạch hẹn hò đi hò chơi đó. làm sao? Thì kế hoạch hẹn hò thì sau thì chương trình này thì có gì mình hẹn chắc có 2 vé xem phim rồi mình đi xem Đâu phim có. chứ. Trời ơi. Đâu ra. Ủa vậy hả? Nhớ có hả? Hết rồi. Ừ. Anh thì anh nói chung thì cũng có lãng mạn. Nhưng mà có lãng mạn đến mức mà là sến không anh? Không, anh không Dạ. sến đâu em ơi. Dạ là tại vì em không có thích bạn nam mà sến quá. Dạ. Anh Mình anh chân thực thành tế là được. anh thực tế Dạ. chân thành lắm chứ không có sến em ơi. Dạ. Anh cũng trải qua nhiều mối tình rồi thì nói chung là cái tim thì nó không còn như gọi là hồi lúc xưa nữa mà trời ơi hồi hộp á. Hy vọng là mình cũng gặp ở đây có duyên thì anh cũng mong là được tìm hiểu em kỹ hơn. Rồi, hết Hết thời gian. Suy nghĩ thật kỹ, nếu trái tim ta có rung động thì ta mới bấm. Nếu cảm thấy đối phương không phải là người mà ta đang tìm kiếm, không bấm, để cái nút bấm đó cho những người khác. Và đưa ra quyết định của mình sau 3 tiếng đếm. 1 2 3. Hết thời Hết gian. thời gian. Mời bạn. Chúc mừng. Chúc mừng em. Rồi, như vậy là hai bạn đã đồng ý bấm nút. Hãy nắm tay nhau. Thôi, ủa quên. Có bao giờ có bạn trai nào nắm tay bạn chặt đến như vậy chưa? Dạ cũng. Cảm giác bây giờ mình như thế nào? Dạ là thấy cũng run. Cũng run. Dạ. Hôn còn run nữa. Muốn minh chứng rằng cái sự bấm nút đó cái gì không Trời được. ơi, người ta nụ hôn đầu đời Đầu đó. tiên em phải làm ấn tượng. Chậm thôi. Hả? Nào chuẩn bị. Hôn. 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 Không rồi. Trời ơi, ông này chán ông ghê luôn. Sao con gái? Cảm giác sao? Nó có rung hơn nữa không? Dạ thấy cũng bình thường. Thấy chưa? Thấy bình thường. Thấy nó bình thường lắm Chưa, mà. chưa có chứng minh được bản lĩnh đàn ông. Mình làm lợ. Từ từ nha, để yên nguyên. Thấy sao? Thấy bình thường. Gì? Dạ. Anh hỏi bạn đó đó. Không, anh hỏi em trước nè. Dạ. Em hôn thấy sao? Thấy run run. Nó phải cảm giác của bạn gái. Dạ run. Dạ rung phải đúng không? Nói về thôi, chúng tôi muốn các bạn hôn trước mặt mọi người để chứng minh rằng cái bấm nút của mình là bấm nút từ trái tim, chứ không phải bấm để chơi cho vui. Có vé xem phim. Nãy cứ lo. Cứ lo tới chơi mà lo 2 vé xem phim không à. Đây. Khá tốt quá bên đây, hình như cũng đáp ứng nhu cầu cũng được các bạn ha. Nhưng mà vấn đề bên kia lãng mạn, bạn có lãng mạn không? Em thấy thì em bình thường không khôn ấy. Tôi thấy quá khô. Thôi mình tưới nước vô. Phải lãng mạn chút xíu nữa, phải năng động lên nữa ha bạn ha. Còn bây giờ để cho gặp nhau để cảm nhận, chứ nói hoài không biết cảm nhận thế nào. Để anh nhìn trước coi cô ấy như thế nào rồi nha. Trời ơi, mặc áo nhiều ô dữ ta. Mời bạn ngồi. Bạn cảm giác thế nào khi bạn ngồi trên cái ghế đỏ này? Êm. Hả? Êm. Êm. Bạn tên gì? Em tên Nguyễn Văn Thắng. Nguyễn Văn Thắng, nhiêu tuổi? 28 tuổi. Làm nghề gì? Em làm IT. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra.
tên gì? Dạ em tên Dương Thúy Vi ạ. Dương Thúy Vi. Dạ. Vi năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ năm nay em 23 tuổi. 23. Đang làm gì? Dạ em học trường Đại học Ngoại ngữ Tinh thần Thành phố Hồ Chí Minh, khoa du lịch khách sạn. Bên đây lanh lắm nha anh Linh. Bên đây lanh Trời ơi. Bên đây cũng vừa đây. Bên đây vô nhìn tôi nhìn lên nhìn lại chống nạnh nữa. Bạn làm IT bao nhiêu năm rồi? Dạ em làm 4 năm. 4 năm rồi. Bạn hiện nay đang làm công ty hay là làm riêng? Hiện tại thì em đang mới nghỉ ở công ty ra và em đi nằm ngoài. Nghỉ công ty? Công ty cho nghỉ hay bạn tự nghỉ? Em tự nghỉ. Tự nghỉ lý do? Dạ em định hướng là sau này có thể em mở cửa hàng hay là công ty gì đó. Mở công ty riêng. Cái này là một khát vọng rất là lớn. Chúc mừng bạn. Hàng ngày công việc của em làm gì? Em tự giới thiệu về mình. Em là cán bộ đoàn hội, tổ chức những cái chương trình cho các bạn sinh viên, rồi đi từ thiện tới mái ấm nhà mở, rồi vùng sâu vùng xa gì đó. Bạn thấy bạn nữ bên kia là sinh hoạt đoàn đội rất là nhiều, nó rất là lanh. Bạn có sợ gặp phụ nữ lanh hơn mình không? Tại vì em thích những người như vậy. Thích những người như vậy? Em là không có lanh gì mấy, cho nên là em thích những người lanh hơn em. Trời ơi, tôi thấy lanh muốn chết mà còn không lanh gì mấy nữa. Hai người này mà lấy nhau về rồi mở công ty rồi không biết nói hết luôn, nhân viên là người đính khe hết luôn này. Tiêu chuẩn của bạn là bạn gái như thế nào? Em thì người bạn gái đó là một người năng động, hướng ngoại. Hướng ngoại là thích Việt kiều sao? Bạn có biết hát không? Dạ em thì biết hát. Biết hát. Có thể hát một câu nào đó tặng bạn bên kia để lấy lòng bên kia. Một câu trong bài hát vì đó là em. Vì đó là em. Không cần biết em là ai, không cần biết em ở đâu, không cần biết làm sao. Ta yêu em băng qua ngàn biển rộng, ta yêu em qua đông tàn ngày tận. Yêu em khi chỉ biết đó là em. Đó là em, đó là em, hay đó, đó là em. Cũng hay đấy. Em ơi, chị muốn em nói rõ hơn về cái mẫu người bạn trai lý tưởng của mình như thế nào? Đầu tiên là ảnh phải thẳng. Thẳng là sao? Là không có cong. Rồi cái gì? Anh phải thẳng là sao? Là sao cái câu này? Cái gì kỳ vậy? Thế là không có thẳng, không có công là sao? Ảnh phải men tính đó chị. Tại vì dạ cái phạm trù cái câu hỏi tôi hỏi đơn giản quá, trả lời nó phức tạp hại não dữ vậy trời. như là tại vì em bạn bè của em có nói em nam tính, nên ảnh phải nam hơn em. Chứ mà yểu điệu một tí xíu là không có được rồi phải không? Dạ dạ. Ngoài cái đó ra về vóc dáng. Vóc dáng hả? Hồi lúc trước á là em nói là bạn trai của em á là phải cao 1m7. Tại vì em cao 1m6 nên ảnh phải cao hơn em một cái đầu. Nhưng mà tìm hoài 23 năm nay rồi nên em hạ tiêu chuẩn là cao nửa cái. Nhiêu tuổi? Nhiêu tuổi tìm 23 năm? Nay nhiêu tuổi mà tìm 23 năm cô? Ý là 23 năm chưa có. Trời đất ơi. Nên em hạ tiêu chuẩn xuống rồi cao nửa cái cũng được, tức là 1m65. Dạ. Bây giờ 61 được không? Biết đâu ta tốt hết, ta đạt hết rồi, giờ ta từ thiếu có 4 phân không được. Em cho anh mang giày mà độn gót lên tí rồi. Anh thấy nó đưa đây là cũng khá tốt á. Bên đây hình như cũng đáp ứng nhu cầu cũng được các bạn ha. Nhưng mà vấn đề bên kia lãng mạn, bạn có lãng mạn không? Em thấy thì em bình thường, không khôn mấy. Tôi thấy quá khô. Khô là mình tưới nước vô. Phải lãng mạn chút xíu nữa, phải năng động lên nữa ha bạn ha. Còn bây giờ để cho gặp nhau để cảm nhận, chứ nói hoài không biết cảm nhận thế nào nữa. Để anh nhìn trước coi cô ấy như thế nào nha. Kiểm tra giúp bạn trước đó nha. Chào bạn. Dạ chào anh. Bạn cảm nhận như thế nào về người bạn của bạn ngồi bên đây? Dạ cũng được. Cũng được. Anh thấy cũng được. Dạ. Thẳng không? Cũng thẳng. Không có cong, thẳng như cái cây vậy đó. Tôi nhìn cũng được á. Cao không? Bên đó cao không? Cao không? Cao, bên đây cao. Trên 1m65 không? Để chị coi thử nha. 1m61 mất công tốn tiền độn giày. Gì vậy trời, nhìn tôi làm gì một mắt vậy trời. Đúng như cái cây thiệt. Đứng lên chị coi thấy coi có đủ 1m65 không? Rồi sẽ xuống được vậy, cây thẳng đứng không cong chút nào luôn. Đúng nhu cầu bên kia. Thiếu ăn đó nha. Nha, về ăn nhiều chút nha. Ăn nhiều nhưng mà nó không có to được. Mình dây mà. Đúng không ạ? Rồi, mời em sit down. Ly. Mang giày thấp lắm em, mình độn giày lên được, không sao cơ. Có điều chia bớt bển chút thịt. Hơi thiếu thịt. Chuẩn bị, màn đầu kéo lên.
Chúng ta sẽ có 2 phút để cảm nhận về nhau. Và trong 2 phút đó các bạn quyết định xem có đồng ý hẹn hò với nhau không. 2 phút bắt đầu. Dạ em. Dạ chào anh. Em học bên báo chí. Dạ không, em học nhà hàng khách sạn. Dạ dạ. Vì sao nhìn trên trời không vậy? Nhìn thẳng vào mắt nhau kìa. Anh có ngại ra đường nếu như mà người ta nói mình là số 10 không? Anh nghĩ số 10 cũng đẹp mà. Điểm 10 chất lượng đó. Bạn? Em thấy anh có đủ thẳng chưa? Dạ cũng đủ. Nhìn sao biết thẳng, nhìn sao biết cong. Hết thời gian bạn. Và bây giờ là giây phút lắng động. Chúng ta chỉ có 3 khắc đếm, 3 khắc để mà quyết định xem mình có biết hẹn hò với nhau hay không. 1 2 3. Hết thời gian. Tại sao em lại không chọn bạn trai kế bên? Dạ bạn làm IT, em thích mẫu bạn trai là hướng ngoại hơn, tức là năng động hơn, còn IT thì hơi khô cứng tí. Vậy còn em, tại sao em không chọn bạn gái? Em có bấm mà sao nó không lên. Bạn có bấm đúng không? Mà em có bấm kia. Ngủ màng quá, có bấm. Bấm nó chậm. Có bấm nhưng mà hơi chậm. Bạn có buồn hay không khi bạn nữ không bấm? Nói chung là cũng hơi buồn. Và chúng ta phải phát huy, chúng ta phải năng động hơn chút xíu nữa. Dù sao nữa thì cũng chúc mừng hai bạn đã có cuộc gặp nhau, trò chuyện với nhau. Em thích người ta hay nói, cái lâu lâu người ta hỏi mình, lâu người ta hỏi mình, lâu người ta hỏi mình. Quan tâm. Kiểu vậy đó. Người biết quan tâm, chứ còn người ta hay nói và người ta nói hay là hai cái khác nhau nữa. Nhiều người hay nói nhưng mà nói dở ẹt. Khác xa nhau. Em coi đàn gái coi sao nha. Dạ. Sao coi đi anh? Ui rồi, chào đàn gái. Dạ. Nice to meet you. Thế, rất đẹp. Anh nói là anh rất là xinh. Em tên là Phạm Hồng Thái. Nay em 26 tuổi. Hiện tại em đang sinh sống và làm việc ở Bình Dương. Em làm ở ngân hàng, làm phòng doanh nghiệp. Làm doanh nghiệp tức là hỗ trợ doanh nghiệp này kia ha? Dạ hỗ trợ. Còn em? Xin chào chị Hồng Vân, xin chào anh Quyền Linh. Chào em. Xin chào bạn nam bên kia. Em xin tự giới thiệu, em tên là Phương Thảo, năm nay em 28 tuổi. Hiện tại em đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Em hiện tại công việc của em là nhân viên quản lý đơn hàng và quản lý nhà cung cấp tại công ty Decathlon Việt Nam. Thái 26 hả? Dạ. Bạn bên kia 28 hả? Dạ vâng ạ. Vậy là gái lớn 2, trai lớn 1. Nhất gái hơn 2, nhì trai hơn 1. Hợp lý. Đàn gái cho chúng tôi biết một ít về ưu điểm và khuyết điểm đi. Em thấy ưu điểm của em là một người vui vẻ, lạc quan, em sống rất là tích cực. Còn về nhược điểm thì em thấy em nói hơi nhanh, nhiều khi mọi người không có nắm được cái ý của em. Trong một số trường hợp thì em hơi nóng tính một chút xíu. Em nóng tính, cái đô mạnh nhất của em là cỡ nào? Đập đồ hay là chỉ có hét lên hay là sao? Không, em chỉ cọc với mọi người thôi, chứ em không có đập đồ hay là em hét gì hết trơn ạ. Còn bạn trai, ưu điểm khuyết điểm thế nào? Ưu điểm của em thì em thích làm việc với những con số. Em cũng có khả năng sáng tạo. Tại lẽ là gì? Nấu ăn rồi em chơi thể thao. Có một cái tật xấu gì không? Tật xấu của em thì nhiều, nhưng mà em thấy là em chỉ thích ngủ em không mặc đồ thôi. Ngủ em không mặc đồ thôi. Tại sao vậy anh? Thì mình không mặc đồ, mình thoải mái, mình ngủ thôi. Mát thôi. Thực ra cái đó đâu phải là tật xấu đâu phải em. Tật xấu đâu, có nhiều người vậy chứ bộ. Tại vì em thấy mấy đứa bạn em cũng nói là cái đó có vẻ tật mày xấu á. Nhiều khi mày ngủ mà mày không đóng cửa, người ta vô người ta thấy sao? Ai biểu vô phòng tôi chi? Trời ơi, chừng nào mà em ngủ mà không mặc đồ mà em ngủ mà chỗ đông người thì mới tật xấu. Đúng rồi. Em ngủ một mình em kệ em chứ đâu có phải tật xấu. Nhà của mình nữa đúng không? Đúng rồi. Trời ơi, một số nhà khoa học người ta nói là ngủ không mặc đồ á là tốt cho sức khỏe dữ lắm đó em. Đúng rồi, nó thoải mái, ngủ nó ngon. Chứ đừng có đi ngủ nhà người khác mà không mặc đồ nữa cũng kỳ. Có cái tật xấu gì khác ngoài tật đó không em? Hút thuốc, uống rượu có không? Bạn mời thì hút 1-2 điếu thôi. Thôi bạn mời hút 1 điếu cho nó vui cũng được ha. Đừng hút nhiều. Bây giờ mình nói về đường tình duyên, xin mời bên đàn gái. Thôi đàn trai trước đi. Đàn trai em có dạy gái không vậy? Theo em cảm nhận của em đó thì em không dạy gái. Nhưng mà bạn bè em nói em dạy gái ghê lắm. Bạn em đúng đó, bởi không bao giờ mình biết là mình dạy hết á. Dạy gái không sao chứ.
Dạy chứ không sao, nhưng mà khi có vợ đừng dạy gái được nha. Đuổi khỏi nhà. Rồi đủ Mà rồi. sao Linh ơi, Vân thắc mắc ghê á, mấy ông cứ dạy gái mà không bao giờ dạy vợ hết là sao? Có chứ. Linh có dạy không? Cũng có xong có, tại vì không thấy thôi. Em có mấy mối tình rồi? Chỉ có một thôi. Một thôi. Mấy năm? Dạ cỡ khoảng hơn 1 năm. Sao lại chia tay? Em thấy là người đó không có muốn lập gia đình. Ồ, còn em thì sao? Em thì trải qua sương 2 mối tình ạ. Sương 2 mối. Sương tại vì nó chưa thật sự là sâu đậm lắm. Thì mối tình đầu tiên là hồi em học đại học. Mối tình sau thì cách đây đã 3 năm. Thì em và bạn đó quen nhau trong cùng công ty. Tụi em quen nhau được 6 tháng. Thì lý do sao mà chia tay? Thì trong một lần em về quê xa thì em có giận dỗi với bạn đó và em đòi chia tay. Thì bạn đó đồng ý luôn mà không có níu kéo gì hết trơn. Khi mà em trở lại công ty thì em có hẹn gặp, tức là cũng muốn níu kéo một phần nào đó, thì bạn nói trước là không. Và sau đó thì tầm 4 tháng thì bạn kết hôn với một người khác trong công ty. Rồi bắt đầu từ hôm nay chúng ta xem những điều đó chỉ là những ký ức, những cái kỷ niệm đẹp thôi. Rồi chúng ta bắt đầu làm lại từ đầu nhá. Dạ vâng ạ. Nào em trai, em hãy vẽ lên một bức tranh của một người yêu lý tưởng như thế nào? Giống như là em thích con gái hơi lớn tuổi hơn em chút. Và ngoại hình thì con gái tóc ngắn, nhìn đằng sau lúc là hất tóc lên vậy nè, em thấy là cực kỳ đẹp luôn. Ý là mình. Ủa tóc ngắn sao hất được? Ấy cái tóc mà tém nè. Tóc tém. Nó không quá ngắn, nó cũng vai nè. Em tưởng đâu hất rồi phải tóc dài chứ. Em có nghĩ là bạn này có đầy đủ những cái mà em mong muốn không? Em cũng mong muốn như vậy lắm á. Tại vì em cũng không muốn là mình cứ đi bộ hoài mà mình kiếm không ra người. Cái duyên phận rồi, có khi nằm ngủ nhà nào cũng tới nè em. Không cần đi bộ đâu. Giờ coi bên đàn gái tôi muốn gì nè. Về ngoại hình thì cao trên 1m60. Có luôn. Với 70kg ạ. Là một người khỏe mạnh, thích tập thể dục. Nếu như được thì bạn nó có thể biết một chút xíu tiếng Anh. Tại vì tụi em sẽ có rất nhiều hoạt động với nhau thông qua ngôn ngữ tiếng Anh. Hỏi đi em trai, hỏi đi, thử theo tiếng Anh nào. Hello. Hi, nice to meet you. Nice to meet you too. What's your favorite song? Which song? Memories. Memories? Yeah. Anything else? Sugar. Ooh, I love that. Thank you. Trời ơi. Ok. Trời ơi. Ok. Very good, very well. Chào em. Chào chị. Những cái yêu cầu bên đàn gái đưa ra thì em thấy em có bao nhiêu %? Giống như là bản chất em nó vậy luôn. Bản chất của em vậy là 100% đó em ơi. Nói nghe nè em, cái điều gì mà em thích ở người phụ nữ? Em thích người ta hay nói. Cứ lâu lâu người ta hỏi mình, lâu người ta hỏi mình, lâu người ta hỏi mình. Quan tâm. Kiểu vậy đó. Người biết quan tâm. Chứ còn người ta hay nói và người ta nói hay là hai cái cũng khác nhau nữa. Nhiều người hay nói nhưng mà nói dở ẹt. Nó khác xa nhau. Em coi đàn gái coi sao nha. Dạ. Đó, coi đi. Chào anh. Ui rồi, chào em gái. Dạ. Nice to meet you. Tóc đẹp. Em nói là nói rất là xinh. Em cảm một ơn. cái giọng rất là lạ và ấn tượng. Em ghét điều gì nhất ở người đàn ông? Người đó hút thuốc, tức là không có biết cách chăm sóc bản thân, không tập thể thao. Người đó không có chí tiến thủ, tiêu cực. Bên đây tích cực, bên đây phòng doanh nghiệp mà. Nhưng có một cái là hơi hút thuốc một vài điếu thôi. Đúng không em? Dạ đúng. Cái này bỏ có thể được không sao Có cả. tập thể thao không? Dạ. Có tập thể thao mà. Em tướng em bự vậy. Có tập đúng không? Có đúng không? Để coi chắc chắn không đâu, đưa cái cơ bắp luôn. Chắc. Nói chung là hai bên thấy cũng ổn đó. Về đúng mời không? kiếm người thân đi. Hôm nay em đi với ai vậy? Dạ hôm nay em đi với dì của em, với 2 bạn cùng phòng của em và 500 anh em làm cùng với em. 500 anh em làm cùng. Chết mất. Dì cũng như là mẹ rồi ha. Dạ. Hỏi ý kiến gì đi. Em chào anh Quyền Linh, chị Hồng Vân, chào nhà trai. Thấy hai bạn có thể là hợp lý đấy. Thảo rất là thích những cái người mà mạnh mẽ như vậy và thích những cái người mà có cái tinh thần tiến thủ. Cảm ơn em gái. Em đi với ai? Em đi với mẹ, với cô, với anh trai. Rồi cả nhà luôn. Em. Chào nhà bên đàn trai. Rồi chào cô. Chào anh Quyền Linh, chào chị Hồng Vân. Dạ con chào cô. Rất là thấy thích và mến con rồi ạ. Dạ con cảm ơn. Thấy hai cháu cũng hợp. Có phải làm dâu không cô? Nói chung thì gia đình ở Bình Dương nhưng mà tạo điều kiện để con thích ở chỗ nào thì mẹ sẽ lo cho con ở chỗ đó. Hay quá. Mẹ cưng con quá vậy. Bây giờ chúng ta sẽ mở rào để hai bạn trẻ gặp nhau. Mở rào.
chào bạn. Chào bạn. Mình có món quà nhỏ, một cuốn sách. Là mình hy vọng là bạn có thời gian rảnh đó, thì bạn đọc nó. Ok, cảm ơn, mình rất là thích sách. Cảm ơn bạn. Mình cũng có một món quà tặng cho bạn nữa. Em thì đầu tiên là một bộ đồ thể thao, thì hy vọng anh sẽ giữ cái thói quen để mình tập luyện thể thao hàng ngày. Và thứ hai nữa là một cuốn sách em vừa đọc xong, thì em mong rằng anh sẽ thích cuốn sách này. Rồi, em cảm ơn em. Được. cái đồ thể thao em lấy ra coi coi, nhiều khi cái thần giao cách cảm coi cái size có đúng không. Em sẽ thử. Nhiều khi trong mơ hôm qua thử đúng size luôn á, là coi như thần giao cách cảm đó. Đừng có lộn size tôi nha. Không, em nghĩ nếu như không vừa thì mình vẫn có thể đổi lại được. Anh cứ đưa cho em để em đổi lại cho anh. Không sao, nó đâu có mặc đồ đâu. Rồi ngồi đi, ngồi nói chuyện nhau đi nào. Chúng ta có những cái phút ban đầu ấn tượng đó. Bây giờ mình cảm nhận về nhau đi. Khi mà mình hẹn hò với nhau, vậy thì mình sẽ dành cho nhau thời gian như thế nào để tiện cho em thôi. Cứ anh đó thì anh cố gắng, anh sẽ làm cái thời gian của anh nó tiện hơn để đến với em. Và em nghĩ thì mình có thể sắp xếp được gặp nhau vào cuối tuần. Em muốn là tụi mình vẫn giữ liên hệ với nhau trong tuần. Tưởng tượng là trong một tuần các bạn hẹn nhau á, thì gặp nhau mấy lần? Hay là một tháng gặp nhau mấy lần? Em nghĩ một tuần mình có thể gặp nhau 1 đến 2 lần. Anh nghĩ hợp lý á. Gặp nhiều ít không quan trọng đâu. Quan trọng có để tâm với nhau hay không. Anh đang tính là năm 30 tuổi anh sẽ kết hôn. Nhưng mà nếu mà gặp em á, thì anh sẽ tính nó nhanh hơn một chút. Câu này được nhất nè. Còn theo em thì em nghĩ em sẽ dành thời gian để hai đứa tìm hiểu với nhau từ 1 năm đến 1 năm rưỡi. Và muốn đi đến hôn nhân thì mình sẽ quyết định đi đến hôn nhân. Bây giờ chúng tôi muốn tạo điều kiện cho các bạn nắm tay nhau để tạo nên cảm xúc, để xem con tim mình có rung động hay không, cảm xúc thế nào. Nào, bước tới nắm tay bạn gái và hát tặng bạn ấy. Hát bằng cả tấm lòng của mình, bằng cả trái tim của mình. Đấy, nhìn nhau, thử xem cảm xúc nắm tay như thế nào. Bắt đầu. Anh sẽ là người đàn ông của đời em. Anh đã mơ về ngôi nhà và những đứa trẻ. Vì yêu em, ngày mai anh thêm vững bước trên con đường dài. Em có nghe mùa đông những ngọn đèn vàng. Anh nhớ em, anh nhớ em. Đáp trả lại đi em, đừng để bị thua thiệt nha. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is. Be my guiding star. It's easy. Take me to your heart. Rồi, trở về ghế đi các bạn. Có lẽ chúng ta cũng đã cảm nhận được đây có phải là một nửa yêu thương của mình hay không. Một cảm xúc đầu tiên nó rất là quan trọng. Để tay vào nút bấm đi các bạn. Chúng ta quyết định sau 3 tiếng đếm. Bấm nút là trao duyên cho nhau. Bấm nút là phải có trách nhiệm với nút bấm của mình. Bấm nút bằng cả trái tim. 3 2 3 1. Hết thời gian. Chúc mừng. Cái duyên nó quan trọng, đã gặp nhau rồi. Hãy tạo cái phần cho nhau để chúng ta đi suốt cả chặng đường còn lại. Chúc hai em thật nhiều hạnh phúc. Anh có tôi gái nhuộm tóc không anh? Em nhuộm màu hạt giả thì được mà bằng, chứ còn nhuộm xanh đỏ tím vàng thì cái đó là anh nhìn cũng hơi trước mắt. Mà em lỡ nhuộm đỏ rồi sao anh? Cái đó hơi kỳ, chắc là nhuộm lại em ơi. Vậy hả? Vậy em không có nhuộm lại đó. Dạ em tên là Trần Thị Mỹ Thoa, năm nay em 24 tuổi. Em đang làm việc ở bệnh viện quốc tế Bakamet chị. Em làm gì trong bệnh viện? Dạ thư ký y khoa. Nhà quê em ở Bến Tre chị. Rồi, mời bạn trai giới thiệu.
Dạ, xin chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường và chào khán giả trên trường quay. Và chào luôn bạn nữ bên kia. Dạ. Em xin tự giới thiệu, em tên là Quách Trung Thu. Cái gì? Quách Trung Thu là bánh trung thu anh. Quách bánh trung thu hả? Vâng. Tên là tới tháng 8 là nhớ rồi hả? Nhưng mà em không thích ăn bánh anh. Thì năm nay em 28 tuổi. Em sinh quê thì ở Quảng Ngãi, sống ở Đắk Lắk và làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh. Thì em đang ở với Bình Dương. Sống ở Bình Dương mà làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh hả? Dạ, ngày có đi có 30 cây, sáng đi chiều về hả chị? Em làm công việc gì? Dạ, em là bên kỹ sư điện, bên mảng vận hành bảo trì ấy. Rồi, bây giờ mình giới thiệu điểm mạnh, điểm yếu của mình cho đối phương nghe đi. Mời Mỹ Tho. Dạ, điểm mạnh của em á là tính tình của em rất là ngay thẳng, với lại là không mạnh mẽ giống như kiểu con trai gì đó. Em thích những trò chơi mà mạnh mẽ. Ví dụ em chơi cái gì? Chơi trong điện thoại hay là gì đó, toàn là đua xe hoặc là tốc độ giống vậy. Có chơi Liên Quân không em? Dạ không, nhưng mà em chơi nhìn con trai chơi mấy trò đó nhìn nó mạnh mẽ. Dạ. Còn điểm yếu của em là em dễ khóc, em muốn khóc à. Với lại em mau quên đó chị. Sao mạnh mẽ lại muốn khóc là sao? Giống như tính tình em nó giống như còn không biết sao nữa. Đôi lúc mà buồn cái tự nhiên cái nằm nó suy nghĩ khóc luôn. Rồi mỗi lần khóc vậy ai dỗ? Tự em nín. Vui ha, tự khóc, dạ. tự nín. Dạ. Ồ, rồi bạn bè xung quanh nhận xét mình như thế nào? Nói chung là em hơi nhây cái mấy chị nói em hơi có vấn đề, em biết có không? Nói chung là mình hơi điên xíu đúng không? Dạ đúng rồi chị. Thất thường. Anh Trung Thu, anh ưu điểm khuyết điểm gì? Do em là dân bên kỹ thuật á, thì là mọi công việc thì em cũng sẽ lo được. Như là trong nhà hư vật dụng thì em cũng sửa được, nhưng mà sửa xong thì nó đi mua cái mới thôi. Hả? Không có gì hết. Thì em biết nấu ăn, cũng vui vẻ, hòa đồng, cũng hơi nóng tính, nhưng mà cái nóng của em là không phải nóng bộc phát mà cái dạng âm ỉ rồi một hồi nó bùng cháy lên. Sau khi mà giai đoạn bùng phát ấy, thì khoảng 1 phút sau thì nó bắt đầu nguội lại rồi. Thì cái tính em là lâu lâu em cũng hơi bị điên nữa. Trời ơi, bên đây cũng giống điên. như là lâu lâu á chị Cát Tường thì làm việc mình stress quá, hay là giữa đêm mà thấy buồn chán vậy á, cứ vác ba lô lên rồi chạy xuống Vũng Tàu ngắm bình minh xong rồi sáng chạy về thôi. Nửa đêm xách ba lô đi. Dạ bình thường chị, em đi làm mấy vụ đó chị. Cũng lúc nắng lúc mưa đó hả? Dạ. Rồi còn mấy cái vụ điên nữa như là em nhớ là đợt 30 tháng 4 năm vừa rồi, năm 2017 á, thì đợt đó em được nghỉ khoảng 1 tuần. Thì sáng 28 á thì em tính về Đắk Lắk, em đi xe máy về. Qua cổng xanh Bình Dương là cũng cách nơi em ở cũng khoảng 150 cây rồi. Lúc đó là khoảng 4-5 giờ sáng thì em thấy buồn ngủ quá. Thì thay vì là phải chạy tới khoảng 50 cây nữa thì sẽ có nhà xuống Đồng Xoài có nhà nghỉ, thì em vô nghỉ. Em không chịu, nhất quyết là quay đầu xe về, chạy một mạch về phòng rồi ngủ tới chiều luôn. Tại 150 cây trở về. Dạ đúng rồi. Rồi còn sau ngày đó là sang ngày hôm sau thì mắc kèo về Đắk Lắk rồi, thì em sẽ kèo xuống Cần Thơ của nhà bà chị em ở dưới đó. Thì là 9 giờ sáng em dậy thì em cũng vác cái ba lô cũ lên, thì ra bến xe Bình Dương bắt xe buýt tới bến xe miền Tây. Thì tới bến xe là khoảng 12 giờ thì em vô em hỏi vé về Cần Thơ á, thì lúc đó ngày lễ mà anh thì hết vé rồi. Về nó ngủ bảo tiếp. dạ thì nó bảo tới khoảng chờ tới 5 giờ hoặc là 6 giờ á chị. Rồi em nghĩ một hồi thôi khỏi luôn, chờ nó xách ba lô bắt xe buýt về ngược lại là 3 giờ chiều tới phòng. Về ngủ tiếp. Dạ đúng rồi chị. Rồi khỏe ra. Em anh hỏi thiệt em nha. Dạ. Trong cái lúc mà gọi làm việc về điện đóm á, em có bị giật nhiều lần chưa? Cứ thôi khỏi ra anh, cái đó là giật một lần là xong á, anh có chuyện luôn á. Mà sao em đi du lịch gì mà em lên kế hoạch mà em không có thực hiện được? Thế là mình còn cái dự án gì nữa không mà thực hiện cho được không? Gì nữa chừng gãy gánh không vậy? Dạ thì hiện giờ có dự án lớn nhất mà em ấp ủ từ năm 20 tuổi là em dự định là trước 30 hoặc là trước khi lấy vợ em sẽ dự định một chuyến đi xuyên Việt bằng xe máy rồi về em lấy vợ. Xuyên Việt bằng xe máy? Dạ. Ráng đi lẹ lẹ chứ đừng nửa đường về ngủ nữa nha. Dạ, lẹ còn lấy vợ chứ. Đi về ngủ không sao, tới chừng cưới vợ chuẩn bị đám cưới nó thôi đừng cưới nữa. Lúc đó mới mệt á. Chết luôn. Ủa bây giờ mình đi xuyên Việt mình đi một mình hả? Dạ thì dự định của em trước giờ là em sẽ đi một mình, nhưng mà bây giờ em cũng thay đổi ý định rồi, là em cũng muốn tìm một bạn đi cùng cho nó đỡ buồn trên cái chặng đường dài đó. Đi thôi, hai mình. Thôi ông rủ người ta đi tới giữa chừng mới thôi xuống đi, tôi không đi nữa. Bây giờ em nói 2-3 vấn đề là anh thấy nó cũng hơi mệt rồi đó. Thấy nha. có vấn đề rồi đó. Vấn đề chỗ là bây giờ mình phải quyết tâm cái gì phải làm tới nơi tới chốn. Đúng rồi. Bây giờ chúng ta nói chút xíu về tình trường đi. Yêu mấy mối tình rồi? Cũng trải qua được 2 mối. Mối gần nhất thì cũng chia tay được 2 năm rồi. Mỹ Tho, em có trải qua mấy mối tình rồi? Dạ em trải qua 2 mối tình chị. Em muốn tìm một mẫu người bạn trai như thế nào?
Không hói, không không ốm quá. Anh hơi mập á em. Có hói không? Dạ không chị, cái đó là khói này em đảm bảo là không hói rồi. Đầu xoa tóc mà xoăn á em là không thích. Không, đúng rồi, anh tóc thẳng. Gì tùm lum khó quá vậy, không hói mà không xoăn nữa hả? Rồi gì nữa? Chị cao hơn em. Em mét nhiêu em? Dạ em 1m52, 53 với Rồi anh cao hơn em rồi đó. Rồi gì nữa không? Rồi với lại tính tình dễ thương thì không có hung dữ, nóng tính. Ghen tuông quá, gò bó quá em lại không thích. Dạ. Không, cái đó thì em an tâm đi, tại vì quan niệm tình yêu của anh á là yêu thì mình cũng không phải yêu là mình chiếm hữu của đối phương. Dạ. Thì trong yêu thì mình vẫn có không gian riêng tư cho hai người. Dạ. Nhưng thì anh không hạn chế, nhưng mà mình cứ hạn chế bớt cái giao lưu đi. Em đi uống cà phê với bạn trai hay đi mấy đồng nghiệp bạn trai thì ok, anh cũng không có quan tâm. Dạ. Nhưng mà em đi em cũng phải nói trước là hôm nay em đi với người này thì mấy giờ em về hay sao á, thì nói chung là để anh biết và anh đỡ lo thôi, chứ còn cứ đi im ru thì em đảm bảo là ai cũng ghen thôi em. Dạ. Được không? Được không? Thỏa thuận gì được không? Dạ được chị. Được hả? Dạ. Em có cái mẫu người lý tưởng của em như thế nào không? Dạ có, em thích giống như anh Hồ Trung Dũng gì đó. Bên đây Hồ Trung Thu. Không có Trung Dũng là cũng Trung Thu, chút được cái Trung rồi. Dạ. Rồi vậy bên Trung Thu mẫu người lý tưởng của em sao? Cũng cao từ 1,5 m trở lên thì bạn được, ok rồi Em chị. không được 1,5 m anh ơi. À, thì 1,5 m, em 1m52 mà. Dạ chưa được 1,5 m mà. Anh thì 1m5 rồi. Làn da thì cũng hơi trắng một chút. Em rất là thích vuốt tóc của con gái nên em thích bạn nữ tóc dài. Anh có thích con gái nhuộm tóc không anh? Em nhuộm màu hạt dẻ thì được, màu vàng vàng, chứ còn nhuộm xanh đỏ tím vàng thì cái đó là anh nhìn cũng hơi chướng mắt. Nãy em lỡ nhuộm đỏ rồi sao anh? Cái đó hơi kỳ, chắc về nhuộm lại em ơi. Vậy hả? Giờ em không thích nhuộm lại đó. Cái này thì về để anh suy nghĩ lại chứ. Rồi thôi, mà đàn ông hiện đại chút xíu đi nha. Chiều phụ nữ đi. Trời ơi đỏ dữ vậy. Rồi sao? Nhuộm gì sao? Rồi xong luôn. Thấy sao? Lát nữa tính với biết sao giờ anh? Sao giờ? Nói chung không có đâu, dễ thương lắm. Chào em gái. Dạ em chào anh. Em không thích cái tật gì của người đàn ông? Hút. Tuyệt đối không em. Rồi Dạ. xong, vậy á. Nữa. Với lại không nghe lời em, giống như kiểu nói rồi phải nghe xíu, đừng mà cãi em không thích. Cái này là tùy vấn đề anh. Nói những vấn đề đúng thì em vẫn nghe thôi, tại vì mình phải hòa đồng ý kiến của hai người chứ không phải một bên. Đó, được không? Dạ, dạ. Rồi còn gì nữa? Nhậu mà đi về khuya hay gì đó mà quan tâm bạn bè quá mà không quan tâm tới em á, bỏ rơi em á, là em không thích. Không, cái này thì không có đâu em, tại vì Dạ. tiểu lượng của anh thì nó cũng không có nhiều. Thì nếu mà có hứng thì anh làm một thùng bình thường. Hả? Dạ, còn không hứng thì có 2-3 lon thôi chị. Nhưng mà chia buồn với chị là trước giờ thì em không bao giờ có hứng. Đó. Anh thấy chàng trai này rất là vui vẻ á. Tính gọi là hòa đồng ha. Anh thấy bạn đàn gái cũng dễ thương đó em. Cũng xinh. Nhưng bây giờ hỏi hai bạn, nếu được thì hai bạn định chừng nào tiến tới hôn nhân? Mỹ Tho. Dạ em hợp thì cưới chứ không quan niệm là bao nhiêu lâu. Bạn trai Dạ, sao? chị. Ý em sao? Thì em thì cũng vậy đó chị. Đứng rồi sao thấy cái hơi tròn tròn này? Dạ đúng là rồi. do cái áo nó rộng. Mình có tập thể dục thể thao gì không? Lâu lâu chạy thể dục cái gì. Nhưng mà tao thấy em nó hơi kiểu khỏe à? Em hơi nhẹ nhàng. Thôi kệ chị. Thiệt luôn á? Dạ. Có thích phụ nữ không? Có, trời ơi, nghĩ sao không thích. Mất điểm á nha. Trời ơi. Chắc không? Chắc. Anh Linh bấm cái quẻ này em coi cái anh Linh. Quẻ này cũng hên xui. Hên xui quá hả? Không nói chứ dễ thương lắm á. Được đàn phải ông không? mà. Em có yêu cầu gì về tuổi tác không? Khi mà đăng ký thì em ghi là ít nhất là bằng tuổi em, còn nếu mà hợp thì 91 hoặc 94 là hợp. Em sinh năm nhiêu? Dạ 94 chị. 94. Hợp đó em. Được không? Được quá được chị. Cưới luôn ha. Dạ. Rồi vậy được rồi. Dạ. Rồi bây giờ mình sẽ khảo sát ý kiến của người thân. Bạn gái đi với ai? Dạ em đi với đồng nghiệp của em chị. Em xin chào anh Quyền Linh với chị Cát Tường. Chào bạn trai và toàn thể quý vị khách đang xem chương trình ạ. Tính của Thoa thì đi làm rất là chăm chỉ, cẩn thận, mà nó hơi tưng tửng và đáng yêu lắm ạ. Và em hy vọng là nếu như hôm nay hai bạn mà sau khi bấm nút xong thì chúng ta sẽ có một buổi nhậu vui vẻ. Em xin hết ạ. Vậy có hứng hai em, có hứng hai Trung Thu? Không, em hứng phá môi thì được chị. Bạn trai đi với ai? Dạ thì em đi với mẹ em. Cô xin chào cháu Quyền Linh và Cát Tường. Dạ. Cô là đến từ Đắk Lắk. Thu là con út của nhà cô. Dạ. Thu rất ngoan, không có biết nhậu nhẹt, không thuốc rồi luôn. Dạ. Biết tôn trọng cha mẹ. Riêng cháu gái này cô rất thích. Cô xuống đây lâu chưa cô?
về Quảng Ngãi mấy ngày nay chăm bà ngoại rồi nên cháu Thu đó là có bạn bè đồng nghiệp mà nó giấu hết, nó ngại nên nó không dám nói ra. Nhưng mà giờ cô ưng con dâu tương lai chưa, thấy ưng bụng chưa? Cô rất thích. Cảm ơn cô. Có dặn dò con dâu tương lai gì không? Cô cũng chưa biết được rồi nó như thế nào. Cô thì rất dễ con à. Dạ. Cô không có dâu rể gì cô con săn bạn với cô không phân biệt nó dễ chứ. Cô có một dâu một rể rồi mà cô rất thương. Dạ. Còn Thu là con út của cô á, lên coi chương trình này cô cũng cổ vũ cho hai cháu và con cô. Dạ. Thì nếu cảm thấy được thì cứ bấm nút đi. Rồi, còn dạ. để sao mẹ lo ha. Cảm ơn cô. Cảm ơn chương trình. Bây giờ chúng ta sẽ mở rào cho hai bên gặp mặt, mặt đối mặt nha. Bắt đầu. Gặp mặt thì anh có món quà nhỏ tặng em. Dạ cảm ơn ạ. Rồi bắt đầu câu chuyện đi các bạn. Bạn gái anh ví dụ muốn đi chơi này nọ thoải mái, anh có cho bạn gái anh đi hay là phải? Không có vấn đề này, anh rất là dễ. Em đi chơi thì em cứ đi thôi. Anh đi được thì cho anh đi kéo ấy. Dạ. Anh nếu mà kết hôn rồi anh sẽ sống ở đâu, ở quê hay là? Anh muốn lập nghiệp ở trong này. Thật sự là công việc kỹ thuật của anh á, thì mình về đó là mình không có sống được. Anh thấy em sao? Thì có bình thường không hay là giống như tóc tai em rồi nói? ổn không? Không, tóc vậy cũng được á chị, được mà. Anh tưởng con đỏ thì với buồn. Lần thù quá ha. Cũng dễ Không, thương. tại mới anh gặp á chứ em dữ lắm á. Không, em mà quen anh lâu á là em sẽ biết độ dài của anh như thế nào. Dạ hả? Ở trên đây là anh kiềm chế lại rồi. Dạ. Em làm trong đây là em làm chỗ nào ta? Dạ em làm BKMS ở Lát Hill anh. Thì công việc của anh là cũng kỹ thuật nhưng mà anh đi giờ hành chánh. Thì anh thứ bảy anh được nghỉ nửa buổi, với chủ nhật thì bất cứ khi nào em rảnh thì mình hẹn hò được thôi, không có gì hết. Dạ. Nên là khoảng cách địa lý với anh là không vấn đề. Dạ. Nếu mà được thì bao giờ sẽ kết hôn được? Anh thích là em cưới à, không quan điểm là bao nhiêu, trong thời gian bao lâu. Yêu là cưới. Ở Có trong gì này mình dẫn nhau qua chương trình yêu là cưới. Đúng rồi, qua chương trình anh cũng yêu đang là tính cưới. chương trình đó, anh cũng đang tính mà. Dạ. Hồi nãy anh cũng nói với chị kia là tham gia chương trình này xong anh sẽ đăng ký yêu là cưới luôn đó. Dạ. Hay quá. Em cũng vậy luôn á. Quan điểm về con trai con gái như thế nào? Thì em á, con trai con gái gì cũng được thôi. Nhưng mà thật sự là em rất thích con gái đầu lòng. Anh thích mấy đứa? Thời buổi này là anh nghĩ hai đứa là vừa rồi em ơi. Em thì thích nhiều hơn. Em không thích, em thích nhà đông con vui. Cái này cũng phải tùy điều kiện kinh tế em, nếu mà nuôi được ok, đẻ nhiều đúng rồi. ok rồi, quá tốt. Đẻ được phải nuôi được chứ. Dạ đúng rồi chị. Dạ. Thích khoảng mấy đứa? Thì em đã nói em 2 đứa rồi anh. Ông cô này nè. Em thích cỡ 3 đứa hoặc 4 đứa cho vui. Nếu điều kiện kinh tế mình làm được thì anh ủng hộ. Dạ. Thì phải ráng cày ha. Rồi thôi bây giờ chúng ta trao đổi cũng nhiều rồi. Mình lắng động lại chút xíu. Mình nói cái gì nó thật tâm nhất. Hoặc là bạn trai tỏ tình với bạn gái để thuyết phục bạn gái đồng ý bấm nút với mình chứ. Em tiến lên. Hằng bây giờ anh hỏi nè. Dạ. Em thấy có một chút xíu gì rung động với cô gái ngồi đối diện không? Có anh. Có phải là một nửa mảnh ghép mà em gọi là từng mơ ước không? Nói chung là bạn cũng là trong cái người mẫu, hình mẫu lý tưởng của em. Thì sau chương trình này nếu mà thấy thì quá hợp nhau thì ok thì anh cũng cưới khi nào cũng được hết á em. Cưới khi nào cũng được ha. Dạ. Rồi bây giờ em tiến tới gần cô ấy, em nói cái gì đó tận đáy lòng của mình, suy Đúng nghĩ rồi. về cô ấy, thuyết phục cô ấy để cô ấy bấm nút. Anh cứ nói thẳng đi anh. Đúng Em rồi. không ngại đâu. Thôi, ngồi đây được rồi anh. Không, đứng lên gần đó. Cho nó Bản tình lĩnh cảm. lên, mạnh mẽ Rồi lên. đi đó. Thì nói chung là anh cũng có tiếp một bài thơ. Dạ. Thì anh cũng muốn tặng cho em. Và nói chung là bài này cũng chưa thuộc. Dạ. Chỉ một chút nữa thôi, ta sẽ trở thành đôi. Hai trái tim đơn côi sẽ hòa chung một nhịp. Hai tâm hồn cũng thôi, khóc thầm trong đêm tối. Chỉ một cái bấm thôi, em còn ngại chi nữa. Những quá khứ ngày xưa hãy đưa vào dĩ vãng. Tương lai ở phía trước chờ đón hai chúng ta. Anh sẽ nắm tay em sánh bước cả cuộc đời. Thì nói chung là mình tới với đây á thì cũng nhờ chương trình, thì cũng là cái duyên rồi. Thì cũng không có gì hơn, nhưng mà cái phận á thì là do anh với em tự quyết định. Cũng 2 năm nay thì anh cũng sáng đi chiều về, tối ở phòng một mình nó cũng chán rồi. Thì thật sự cũng muốn tìm một nửa ở bên mình săn sóc. Thì anh mong cái này thì em cũng cho anh một cơ hội
để mình có khả năng tìm hiểu và tiến tới lâu dài hơn. Rồi, Dạ, em. hay lắm. Hay quá. Đó, những cái lời nói rất là chân thành đúng không? Đâu có cần hoa mỹ gì đâu. Rồi bây giờ thì chúng ta để tay vào nút bấm đi. Quá Đây. hay. Bài thơ đó là em tự đặt luôn đó hả? Em tự chế hả chị? Hay quá. Hãy suy nghĩ thật kỹ và đưa ra quyết định của mình sau 3 tiếng đếm. 1 2 Bấm nút là quyết định cho tương lai của mình đấy nha các bạn. 3. Hết thời gian. Chúc mừng hai bạn. Nào, Nắm tay nhau đi nào. đi các bạn. Em có nói gì với bác gái một vài câu không? Dạ, nếu mà con với anh có hẹn hò thì con sẽ chăm sóc anh thật chu đáo cho cô. Cô cứ yên tâm. Thương quá. Muốn chia sẻ với em á, trước giờ là tuy anh có 2 mối tình nhưng mà ngoại trừ mấy người bạn trong nhóm sẽ biết thôi, chưa ai biết hết cả gia đình anh. Anh tuyên bố ở bố mẹ anh á là anh mà yêu ai anh quyết định sẽ cưới, và khi mà anh đã dẫn về ra mắt bố mẹ thì là chắc chắn là anh sẽ cưới người đó rồi. Em là người đầu tiên thấy được mẹ anh ở đây. Hay quá, rất hay. Đó là những điều mà chúng tôi rất là vui ha. Hy vọng rằng những cái lời nói từ nãy giờ nó sẽ trở thành hiện thực. Một lần nữa nha. Dạ. Đúng không? Dạ đúng rồi. Khả năng mà thêm lần nữa gì? Mới 24 tuổi mà. Nhưng mà giờ ông sâu đậm cái người kia quá. Ông khép lại một lần nữa. Trước khi ông gặp người kia là ông đã khép lòng rồi, ông gặp âm nhạc mới mở lòng. 3 năm rồi. Cũng không sao đâu. Được rồi đó. Bây giờ để hỏi bên đây nè. Dạ. Sao nè? Dạ, con... Bên đây mình tình yêu sao nè? Hả? Nói cho nhà trai nghe. Qua coi đàn gái sao rồi? Dạ, hết hồn chưa? Dạ, chào em Thùy Linh. Trời ơi, mặt xinh dữ trời. Thì đó. Like không? Có like không? Dạ không ạ. Mặt xinh quá vậy? Dạ. Có mối tình nào chưa? Cao nha, cao. Dạ, em trải qua một mối tình được 4 năm rồi ạ. 4 năm? Dạ. Lý do sao chia tay? Dạ, những cái không hợp với lại anh ấy hung hãn quá, với lại là không anh hợp. ấy gì? Anh ấy hung gì? hãn và dữ quá. Hung hãn hả? Dạ. Trời, trước một cô gái xinh thế này mà ai nỡ hung hãn trời. Ghen đúng không? Dạ có ghen ạ. Vì ghen mà là Đúng trở rồi, nên hung tại hãn. xinh quá anh ghen. Dạ. Không? Thôi kệ bỏ anh ghen nó đi. Anh này hơi gian chút xíu mà anh không có ghen. Đôi khi cũng có BD nữa chú. Hả? Đôi khi cũng có BD chút xíu nữa. Không BD hả? Nhưng mà tùy theo trường hợp, là kiểu mà trong công việc á, con hay giỡn với mấy bạn đồng nghiệp, mấy anh đồng nghiệp đồ giỡn vuốt đồ. Trời ơi, sau này nó nhiều thật quá vậy trời. Ông tự nhận hết á, cũng ai Vừa hỏi gian, ông á. dâm, nhây, hơi BD nữa. Trời ơi, trời, chú nghe chú giật mình luôn vậy đó. Bởi vậy con cũng gắng con chứng minh là con kiếm được người yêu để người ta khỏi nói con bị BD. Chứng minh tội nghiệp ta ông ơi. Có thiệt không? Không có, chỉ là giỡn thôi. Giỡn thôi nha. Dạ, giỡn vui. Giỡn thôi nha quỷ. Nói chung nó giỡn thôi. Dạ. Nó nhây lắm. Dạ vâng. Nhưng mà nó đôi khi nó cũng vui ha. Dạ. Bây giờ mình muốn tìm một người yêu như thế nào? Dạ, một người đàn ông em lý tưởng là chững chạc. Chững chạc. Dạ, có công ăn việc làm ổn định á, không có lăng nhăng này nọ, với lại bổ phu không dữ em không thích. Dạ. Bên đây cũng nói chung công việc ổn định. Dạ. Ha, chững chạc thì coi lại. Cũng 50-50 ạ. 50-50 ạ. 50-50. Rồi bây giờ ông làm an ninh nó hỏi ông có vũ phu không? Dạ. Không, đây chắc không vô phu đâu. Cái tính này chắc không có đâu. Dạ. Bây giờ hai bạn đã có mặt ở đây, cách nhau cái hàng rào thôi. Mình giới thiệu lớn lên cho bên kia cùng nghe nha. Mời em trai. Dạ, lời nói đầu tiên cho em xin chào chú Quyền Linh, chào cô chào. Hồng Vân, chào bạn nữ kế bên ràm và khán giả ngồi ở trường quay. Dạ, em tên đầy đủ là Nguyễn Phúc năm nay em 24 tuổi, sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Em ở quận 4 và đang làm việc ở quận 2 Phúc làm gì Phúc? Dạ, em làm bên lĩnh vực khách sạn, nhà hàng, chung cư Khách sạn, nhà hàng, chung cư mà làm về cái gì cụ dạ, thể? em làm bên an ninh An ninh? Dạ. An ninh, khách sạn, nhà hàng. Làm Rồi. ở quận 4, ở quận 2. Rồi. Dạ. Nhà ủa làm quận 4, nhà ở quận 2. Dạ. Rồi. Nhà quận 4, làm ở quận 2 Phúc 24 tuổi đó. Xin mời nhà gái. Rồi mình giới thiệu đi. Dạ, lời nói đầu tiên em xin chào chị Hồng Vân và tất cả mọi người, và chào anh Quyền Linh với bạn trai bên đó. Em xin giới thiệu là em tên là Trần Phương Kim Thi, em được 26 tuổi, sinh sống tạm biệt tại thành phố Hồ Chí Minh luôn ạ. Em đang làm gì? Dạ, em buôn bán nước hoa, kinh doanh online ạ. Kinh doanh online, buôn bán nước hoa. Dạ. Rồi vậy là nhà em ở đâu? Dạ, nhà em ở phường 7 Tân Bình luôn ạ. Phường 7 Tân Bình luôn. Dạ. Rồi. 26 tuổi hả? 26 Dạ. tuổi. Vậy nhỏ hơn mình đây 2 tuổi. Nhất gái hơn 2, nhì trai hơn 1. Cái câu của được bà đó. rất đúng luôn. Nhất gái hơn 2, nhì trai hơn 1. Vậy cũng ổn nha. Hợp Phúc với hả? em. Được. Hợp không, với em Phúc? luôn, hợp với Vậy em. là hợp rồi. Vậy mình coi như thuận lợi ban đầu rồi ha. Dạ. Bây giờ
Phúc nói cho mọi người cùng biết là cái ưu điểm và khuyết điểm của Phúc là gì? Dạ, ưu điểm của em thì em là người tự lập, có tính tiết kiệm, chân thành, nhiệt tình trong công việc, Rồi. vui vẻ và hòa đồng. Tốt. Dạ. Khuyết điểm? Dạ, khuyết điểm của em thì nói ra hơi nhiều. Tiêu biểu là em có hút thuốc. Hút thuốc dạ, nhiều không? Dạ không, cũng ít Ít. Dạ, thường mà đi làm em mới hút thôi. Rồi gì nữa? Dạ, em không có biết uống rượu, em chỉ có uống bia thôi, nhưng mà kiểu là uống chút kiểu xã giao là chính thôi ạ. Bia rượu như nhau. Rồi. Còn khuyết điểm thứ ba của em là em kiểu em sống hơi nội tâm một chút, rồi kiểu nội tâm quá nên đâm ra là đôi khi mà ở ngoài em là một người khác mà về nhà em mới được là chính em. Dạ, kiểu như điên khùng khùng nhây vậy đó. Dạ. Sống điên khùng khùng nhây. Dạ, nhưng mà ở nhà thôi. Ở nhà thôi, ở dạ. ngoài không có vậy. Dạ đúng rồi. Ở ngoài vậy cũng vui đó. Đôi khi cũng khùng khùng cho cuộc sống nó vui chút em. Rồi, mời nhà gái. Dạ. Mình nói về ưu điểm khuyết điểm của mình đi. Dạ, ưu điểm của em là Nhà gái nói to chút xíu được không nào? Dạ, ưu điểm của em là thích ca hát với lại nấu ăn ạ. Dạ. Cũng thích cái vẻ đẹp nữa nên là thích đẹp đúng không? Dạ, vâng. Còn Còn khuyết điểm gì không? Dạ, khuyết điểm của em là nóng tính, nhưng mà nóng tính cái hồi là mình cũng tự làm lành nè. Vậy mình tự mình làm nguội luôn đúng Dạ, không? cái nóng tính hồi tự mình làm lành luôn chứ không phải làm để bụng. Dạ. Rồi đó, bây giờ nói có một cái người bạn trai mà về nhà cứ khùng khùng điên thì sao? Dạ, khùng điên là em nhây đó, nhây dạ, đó. Nhây là em sẽ làm mặt lặng à. Hồi làm mặt lặng là nếu mà còn nhây nữa là em sẽ giận luôn. Anh không thích nhây nhiều. Không thích nhây đúng không? Dạ, không thích đó nhây. Nhà trai ơi, người ta không thích nhây kìa. Trời ơi, cuộc sống giờ nó áp lực quá, nhây cho nó vui. Dạ không Em nhây quá cũng không thích. Em thường thì em trong phòng mà nếu mà em tập thể dục á, thì em mới nhây thôi. Kiểu như là em mà nghe nhạc hay gì là em giống như là em bị cái cảm giác mà có âm nhạc hay gì em mới là được chính em trong âm nhạc vậy á. Vậy đó hả? Tức là nhạc lên làm gì? Dạ, kiểu là hát rồi nhảy rồi vậy. Giờ tao thử nhạc lên coi em nhây cỡ nào. Hay để đếp nữa kéo gàm đi Chút em. kéo mở rào ra nhạc lên coi em nhây cỡ nào nha. Dạ, em có một bài nhảy em tặng cho rồi, bạn ok. nữ kế bên à. Vậy là được rồi đó. Thấy hay rồi đó. Nói về các mối tình của bạn luôn đi. Dạ, em thì chính thức là có 2 mối tình à. Một mối thì vài tháng, và mối sâu đậm nhất của em là gần 1 năm. Vài tháng với gần năm cũng Dạ. như nhau à. Là cũng là vài tháng luôn á. Mà cái mối tình gần năm đó sâu đậm là em có chia sẻ là em với cô bạn đó là quen biết nhau trong chỗ làm, chỗ làm cũ của em. Thì quen trong khách sạn hay nhà hàng hả? Dạ, thì cô nhưng mà xác định là quen khách sạn, trong khách sạn hay quen nhà hàng? Dạ, trong khách sạn à. Quen trong khách sạn. Chỉ là nhân viên làm trong khách sạn á anh, chứ không, với lại khách sạn đó phòng nó xịn, nó mắc lắm, với tụi em cũng nhân viên không có tiền để mướn trong đó làm. Ai biết nhiều phòng trống là sao? Phòng trống, nhưng mà đó cũng kiểu là khách sạn mà vừa có khách ở lâu dài với khách ở ngắn hạn á anh. Mặt là gian lắm à. Ai cũng nói vậy hết trơn á, ai cũng nói mặt em là gian dâm Trời đất ơi, cái gì vậy trời. Bên đây người ta muốn đi về rồi nè, sao mà vừa nhây ai mà cũng vừa nói nha, chứ không phải tôi nói nha. Vừa nhây. Dạ. Chào em. Dạ, chào cô. Tự nhiên tự nhận mình là vừa gian, vừa nhây, vừa khùng, rồi vừa dâm là sao trời? Dạ, tại cái đó là trong cái chỗ đồng nghiệp cũ á, nói chứ mỗi lần mà đi đâu á mà kiểu là thôi mời thằng Phúc nó đi, nói thằng Phúc mà không đi buồn lắm, tại vì nó điên khùng khùng cho nó vui vậy á. Đó. Rồi cái vụ mà gian dâm có vui không? Dạ không, kiểu như người ta nói vui á anh. Nói vui hả? Nói vui á chú. Dạ, nói vui là nói đôi khi nhìn mặt nó vậy chứ nó không có vậy đâu. Dạ. Quan trọng nó không vậy đâu, được rồi. Nhưng mà nhìn mặt cũng có duyên. Nhìn có duyên lắm, móm ha. Là ngày xưa là mình có duyên á. Ngày xưa mình đã có từng đi nhảy không, mà tại sao lại khi mà sống có âm nhạc thì mới là chính mình? Dạ, tại thời đó là em cái năm cấp 3 của em á là vô tình là em hồi xưa là em là bên bóng rổ, em chơi bóng rổ. Thì lúc đó thì một người bạn của em nói là Phúc mày có thích nhạc không? Thì lúc đó thì em mới nói mình cũng, em cảm giác âm nhạc nó cũng là một cái lẽ sống, cũng là một cái cuộc sống. Mỗi khi người ta bế tắc hoặc là ta mệt mỏi thì âm nhạc cũng là một cách để người ta thư giãn và giải tỏa. Thì lúc đó em nghĩ cũng là thú vị, thì em mới đồng ý. Thì thằng đó mới dắt em đi vô một cái nhóm nhảy nhỏ. Dạ, thì lúc đó thì có tập
rồi em mới được tiếp xúc với mọi người. Tại lúc đó em sống bị khép khép kín quá. Thì lúc đó là nhờ cái nhóm nhảy đó thì em mới xem, em mới mở lòng ra một chút thoải mái. Có nghĩa là mình mở lòng mình mới được là chính mình, đúng không? Dạ, đúng. Nói chung bây giờ có nhạc lên là cuộc sống nó thú vị lắm. Thì đó, bây giờ vẫn giữ thói quen đó, đúng không? Rồi lý do chia tay cái người con gái mà... Dạ thì tại vì á là đợt đó là em, chỗ cũ em cũng làm an ninh, thì cô bạn đó mới vô thì quen, là lúc mà quen là trong cái công ty đó mở ra một cái lớp tập huấn một ngày, thì vô tình là từ cái lớp tập huấn đó em mới biết cái bạn đó. Thì em với cô bạn đó kiểu nói chuyện cũng trao đổi công việc vào trong đó, rồi khách khứa đồ nói chuyện thì có vẻ hợp, thì em với cô bạn đó mới hợp. Với lại là em khá là tự ti tại vì cô bạn đó quá giỏi. Em lúc đó em cảm giác như em không giỏi bằng người ta, cho nên là em cố gắng nhiều lắm. Nhưng mà khi tới một khoảng đó thì em cảm thấy là hai đứa đã không còn cái tiếp tục chênh lệch nữa. quá, đúng Chênh không? lệch quá. Thì khi mà lúc em chia tay á thì cô bạn đó lại nghỉ cái chỗ đó và chuyển qua chỗ khác làm. Thì em đôi khi cô bạn đó vẫn nhắn tin em, mà hai em vẫn hỏi thăm với tư cách là người bạn. Cho tới bây giờ? Dạ không, đã kết thúc rồi. Nhưng mà cái lần đó thì vô tình là em xỉn, lần đó là em xỉn, rất là xỉn luôn. Thì em lại nhớ cái cô đó, tại vì cô đó là sâu đậm lắm. Thì em lúc đó là em tự dám hỏi nhà cô đó cho, xong em tự bắt xe em lên trển luôn. Rồi xong rồi nói xong thì cô ấy không chịu quay lại với em. Thì sau cái đêm đó thì em buồn, và hiện tại thì em cũng không quen ai cho tới giờ. Không, là bao nhiêu lâu rồi em ăn ở không? Dạ em đi làm rồi em về em nghe nhạc, em đôi khi em hát. Bao nhiêu lâu rồi? Ý là chị nói là ở không á, thêm chữ ăn ở không cho nó vui mà. Ở không trong tình yêu á. Ở không trong tình yêu á. Bao nhiêu lâu rồi, cô đơn? Dạ cũng cỡ 3 năm. 3 năm rồi. Dạ. 3 năm rồi. Hôm nay quyết định mở lòng thêm một lần nữa nha. Dạ. Đúng không? Dạ đúng rồi. Kẻ măng mà thêm lần nữa gì, mới 24 tuổi mà. Nhưng mà giờ ông sâu đậm cái người kia quá. Ông khép lại một lần nữa. Trước khi ông gặp người kia là ông đã khép lòng rồi, ông gặp âm nhạc mới mở lòng. 3 năm rồi, cũng không sao đâu. Được rồi đó. Bây giờ để hỏi bên đây nè. Dạ. Sao nè? Dạ con... Bên đây mình tình yêu sao nè? Hả? Nói cho nhà trai nghe. Qua coi đàn gái sao rồi? Dạ hết hồn chưa? Dạ chào em Quỳnh Linh. Trời ơi, mặt xinh dữ trời. Thì đó. Dạ. Like không? Có like? Dạ không ạ. Mặt xinh quá vậy? Dạ. Cao tình nha, nào chưa? cao nha, cao. Dạ em trải qua một mối tình được 4 năm rồi ạ. 4 năm? Dạ. Lý do sao chia tay? Dạ những cái không hợp, với lại anh ấy hung hãn quá, với lại là không hợp. Anh ấy gì? Anh ấy hung gì? hãn và dữ quá. Hung hãn hả? Dạ. Trời, trước một cô gái xinh thế này mà ai nỡ hung hãn trời. Ghen đúng không? Dạ có ghen ạ. Vì ghen mà là Đúng trở rồi, nên hung tại hãn. xinh quá anh ghen. Dạ. Thấy không? Thôi kệ, bỏ anh ghen đó đi. Dạ. Anh này hơi gian chút xíu mà anh không có ghen. Dạ. Đôi khi cũng có BD nữa chú. Hả? Đôi khi con cũng có BD chút xíu nữa. Có BD hả? Nhưng mà tùy theo trường hợp, là kiểu mà trong công việc á, con hay giỡn với mấy bạn đồng nghiệp, mấy anh đồng nghiệp đồ, giỡn vuốt đồ. Trời ơi, sau này nó nhiều tật quá vậy trời. Ông tự nhận hết á, cũng ai hỏi gian, ông á. dâm, nhây, hơi BD nữa. Trời ơi, chú nghe chú giật mình luôn vậy đó. Bởi vậy con cũng gán con chứng minh là con kiếm được người yêu để người ta khỏi nói con bị Con BD. chứng minh tội nghiệp người ta ông ơi. Có thiệt không? Không, con không có, chỉ là giỡn thôi. Giỡn thôi nha. Dạ, giỡn vui. Giỡn thôi nha quỷ. Nói chung nó giỡn thôi. Dạ. Nó nhây lắm. Dạ vâng. Nhưng mà nó đôi khi nó cũng vui ha. Dạ. Bây giờ mình muốn tìm một người yêu như thế nào? Dạ một người đàn ông em lý tưởng là chững chạc. Chững chạc. Dạ có công ăn việc làm ổn định á, không có lăng nhăng này nọ, với lại vũ phu hung dữ em không thích. Dạ. Bên đây cũng nói chung công việc ổn định. Dạ. Ha, chững chạc thì coi lại. Cũng 50-50 à. 50-50 à. 50-50. Rồi bây giờ ông làm an ninh, nó hỏi ông có vũ phu không? Dạ. Không, đây chắc không vũ phu đâu. Cái tính này chắc không có đâu. Dạ có. Nhìn nó rất là dễ nói chứ dễ thương lắm. Dạ. Không? Chỉ có gian chút thôi. Rồi bây giờ còn em muốn tìm mẫu hình lý tưởng thế nào? Dạ em thì em đơn giản thôi, là mẫu người con gái là cỡ chiều cao thì cỡ 1m50 trở lên thôi. Tại em không được cao lắm. Cái hai nữa là dễ nhìn, ưa nhìn. Đây, quá dễ nhìn, quá ưa nhìn luôn. Vừa người. Dạ. Gọi gì nữa? Hiền lành, chất phác. Biết là chủ yếu là kính trên nhường dưới và quan tâm hai bên gia đình. Đây nhìn thấy là hiền rồi đó. Dạ. Có mẫu hình lý tưởng nào không? Dạ giống mẹ em là được rồi. Giống mẹ em hả? Dạ. Nhiều người nói giống mẹ em, giống ba em khó lắm, bởi vì mẹ với ba là khó có ai vượt qua lắm.
Nhưng Dạ. mà xinh. Rồi, bây giờ em gái đi với ai? Dạ em đi với bố mẹ em ạ. Bố mẹ luôn hả? Dạ. Rồi, cho gặp bố mẹ đi. Rồi, xin chào cô chú. Dạ xin chào hai MC đẹp trai và duyên dáng cùng quý khách trong khán phòng ngày hôm nay. Tôi chào là chú ạ. chào con. Tôi là ba của cháu Thi. Qua cái phần mà nhận xét đó thì tôi thấy là cho hai cháu nó cố có cái sự cuộc hẹn hò nào đó để hai cháu nó tìm hiểu thêm. Đó, tôi xin có vài lời như vậy. Nhưng mà chú thấy con rể tương lai này Con rể tương lai thì theo chú nhìn thấy thì cũng được. Sau qua nhận xét thì chú thấy thì cũng được. Thì sau cái cuộc đó thì giữa hai đứa nó tìm hiểu với nhau, chứ còn mà bác thì bác thấy thì hai đứa thì coi như là phải có cái sự tâm đầu ý hợp, chứ không phải là một người với hai người là không có được. Nhưng bên đàn trai nhỏ, đàn gái 2 tuổi có sao không chú? Thì cái đó giữa đôi đứa mà chấp thuận với nhau, giữa hai gái hai trai, mà cái đó là cũng là các cụ cũng đã nói gái hai trai mà tốt chú là với không có gì cô ai hết. lớn tuổi hơn? Hả? Chú với cô ai lớn tuổi hơn? Chú với cô thì cô lớn tuổi hơn. Lớn hơn mấy chú? Lớn hơn 2 tuổi. Rồi, trời, giống vậy là như hay nhau quá rồi. luôn. Có truyền thống luôn. Truyền thống về là sống nhau tới răng lông đầu bạc luôn. Dạ. Đó. Vậy được rồi chú ha. Dạ, Chú con cảm ơn cô chú ạ. Cảm ơn nhà gái, còn nhà trai đi với Dạ, ai? em đi với mẹ em với lại một người anh của em. Rồi, xin chào cô. Cô chào chú Quyền Linh với cô Hồng Vân. Dạ, chào cái My. Tôi là mẹ của Phúc. Thành ra nhìn bé gái bên đây cũng dễ thương. Thành ra thôi để cho hai đứa tìm hiểu nhau thì có nhiêu đó thôi. Nhưng mà thấy bên đàn gái sao? Bên gái quá dễ thương. Quá dễ thương ha. Rồi. Cảm ơn nhà trai nhà gái. Bây giờ mở rào cho hai trẻ gặp mặt nha. Đúng rồi. Ráng nha. Chứng minh mình nha. Đừng có ấy BD nha. Bắt đầu đi. Dạ, tới buổi chương trình này mình có món quà tặng bạn mong bạn sẽ thích. Chọn bạn cái nước hoa mình buôn bán nên mình tặng bạn. Rồi, cảm ơn bạn thì món quà mình tặng là 2 cuốn sách. Tại vì là mình thì mình rất thích là một người phụ nữ biết nấu ăn. Nói chung là mình không cần đòi hỏi là phải nấu gì cao siêu, đơn giản thôi, chỉ cần là cái hình ảnh lăn xuống bếp làm thôi là mình đã thích rồi. Mở ra coi là gì. Mở đi coi ý nghĩa cái món quà mình được nhận là gì nè. Dạ, nước hoa. Trời ơi, đúng hiệu mình thích không? Dạ đúng rồi. Đúng luôn hả? Dạ, với lại là con cũng đang tính mua mà ai về bạn nữ hiểu ý rồi, không? lời luôn. Dạ. Cái này lời cả vật chất lẫn tinh thần. Dạ. Còn bên đây là gì nè? Dạ, sách ạ. Dạ, sách. Sách. Sách một cuốn về tiểu thuyết không ngục ngã và một cuốn là ẩm thực của những Việt Nam. Dạ. Rồi, trời ơi. Rồi. Hết hồn không? Bây giờ biểu diễn cái lấy tình cảm cái nào. Âm nhạc chuẩn bị. Để con lầy cỡ nào nhạc Rồi, lên con cỡ lầy nào nha. Dạ. Chứng minh lên nha, hết mình luôn. Sống với chính mình luôn, với lại Rồi. là mở lòng ra luôn. Dạ. Thì qua đây thì em cũng gửi một bài nhảy cho mọi người xem, mong mọi người đừng chê Dạ. Em xin phép ạ. Âm nhạc. Vậy nó phải là nhây. Vậy nó cũng phải là lầy, cái này là nhảy đẹp phải không? Nhảy mà khi nào tưởng đâu là âm nhạc đó đi. Vậy nó mới là nhây mới lầy chứ. Mà ý nghĩa lắm nghe. Cái bài nhạc này làm ý nghĩa, bài nhạc làm quen. Đúng nè, rồi. gửi trái tim nè, rồi ra mắt nè, đủ thứ hết Bài trơn này là á. dễ thương á, mà nhảy cũng đẹp đó. Bài này là mình cố tình mình dựng cũng trong vòng 1 tuần nữa cô. Dựng, tự cưng dựng đúng không? Coi trên mạng học lại. Bây giờ nè, để tặng. bây giờ có một bài nào lên nhảy lầy với nhây coi tới đâu không? Nhảy ở lay thì chỉ có mấy bài chẳng hạn như là Sung, là Vina House chẳng hạn. Rồi mấy thử nha. Rap, có lầy biết cỡ rap nào? không? Dạ có Yes. Con biết hát, con biết rap luôn Trời ơi, con rap đi. Tại vì rap bây giờ đang là Đúng rồi. gọi là Rap Việt. mốt rap Việt. Trời ơi. Dạ. Rap luôn đi cưng. Bắt đầu rap. Thì Thưởng thức, ngồi qua thưởng thức đây cưng dạ. anh xin tặng cho
Làm rap đi, rap đi. Mình xin tặng bạn một bài là bài Chân Ái. Và trong đó là một đoạn rap. Thì mong bạn nghe thì đừng có chê mình. Tại mình hát cũng không hay lắm. Cô gái đi, đứng sát bên cô gái coi. Rap này mình phải đứng mình ấy mới đẹp chứ. Mình có thể đứng nhìn bạn để mình hát cho đỡ gung được không? Tại mình hơi gung á. Dạ. Hình như anh trông vẫn sợ một mình, dặn đôi tay nói có em đây rồi. Hình như anh trông vẫn sợ một mình, sao em không mau nói câu tỏ tình. Yêu anh là chừng ai, nên em chưa ngần ngại. Này em, anh có vài chuyện tình buồn, đời mà đâu được như điều mình muốn. Là riêng nợ không hiểu mà mình buông như người ta nói mày kêu mà bình thường em nhỉ. Anh nghĩ thôi thì yêu đi, cứ nếu thích ở anh điều gì. Và cuộc đời anh là bài văn thiếu ý, yêu ai cũng được thôi cứu rỗi để anh đi. Từ ngày em đến bầu trời bỗng hừng đông, như vàng hoa âm nhân vật vật cũng rung động. Em là bản giao hưởng khi nhân viên phải đồng lòng, hãy tin anh đi vì anh là nhân chứng sống. Anh muốn có em trong tay, như thế trông thật lộng lẫy. Anh biết em nhiều chuyện buồn, có muốn kể anh nghe không đây? Dạ em xin hết rồi. Cảm ơn bạn. Được. Có duyên hả? Giờ nhà trai áp đảo quá, giờ mình có gì mình bật lại không? Dạ em xin hát tặng mọi người một bài hát đoạn nhỏ trong bài hát được không ạ? Rồi Dạ. mình đứng lên mình hát khoe phọt luôn nè. Anh đưa em theo vai, cầm tay em và đưa lối đến nơi đâu em có thể bên anh trọn đời. Nơi yêu đương không phôi phai, được bên anh mỗi sớm mai, quá xa xôi không anh ơi. Dạ em xin. Được rồi, sau phần giao lưu âm nhạc ta có thêm nhiều cảm tình với nhau ha. Rồi bây giờ hai đứa quay mặt với nhau nào, mình trò chuyện đi. Cảm xúc ban đầu gặp nhau như thế nào? Lady first đi, em nói trước đi ạ. Bạn thấy mình như thế nào, có giống như mình thì bạn rất là xinh, rất là dễ thương, có một cái giống như là nụ cười tỏa nắng vậy đó. Mình nhìn là mình đã một ít kết một tí. Kết tí. Bạn nói bạn làm an ninh vậy, có thời gian mình đi chơi không hay là tiền? Không, thời gian của mình cũng rảnh lắm. Nói chung là mình chỉ anh đi. Anh chỉ cần là đi đâu cũng được, anh chỉ cần có lý do thôi. Và anh hy vọng em sẽ là lý do để anh đi mỗi ngày. Thì ví dụ công việc của em thì em có bận như thế nào hay là rảnh vào ngày nào không ạ? Công việc của mình thì thời gian mình rảnh do mình thôi chứ không có đắp đặt công thời gian nhiều. Anh thì anh có khuyết điểm một chút là anh hơi mù đường. Thì hồi nãy có nghe nói là em bên quận Bình Tân đúng không? Tân Bình. Tân Bình đúng không? Thì ví dụ mà lần đầu đi chơi hoặc lần thứ hai á thì anh không biết đường, anh thể anh bắt Grab xuống, nhưng mà cái lần thứ ba, lần thứ tư thì anh sẽ tự chạy xe xuống. Tại vì trong hai lần đó đi là anh cố gắng thuộc đường và anh sẽ tự xuống dưới chở em rồi chở em về nhà rồi anh chở về. Vậy bạn có hay nhậu không hay là? Không, cũng ít lắm. Thường là chỉ có việc gì đó hoặc là gì đó quan trọng và bắt buộc phải uống thì mình mới uống thôi. Chứ thường thì mình thích cà phê là chính. Mình hay đi cà phê mình lắm. Đôi khi cũng đi mình không à. Rồi coi phim cũng mình. Cho nên là đôi khi là về nhà, cho nên là do mình nhiều quá nên đâm ra là về nhà cũng hay biểu lộ là giống như mình hay dùng cái âm nhạc để mình diễn tả hành động, lời nói. Thế bạn thích đọc sách đó ha? Thế mình đúng rồi, mình cũng thích. Anh thích đọc sách. Anh cũng thích đọc sách. Ví dụ về chuyện theo em thì quan niệm về tình yêu như thế nào? Quan điểm tình yêu của em là phải chân thành, nghiêm túc, không được đùa giỡn. Quan trọng với em là phải đến hiểu nhau nữa, mới đó là cái chính. Anh cũng vậy. Anh thì quen ai là anh rất là nhiệt, cái là anh không giấu giếm điều gì hết. Nghĩa là anh đi đâu anh cũng nói em. Hy vọng là em, ví dụ em đi đâu em cũng nói anh, ví dụ em đi với bạn hoặc là đi với này nọ kia thì vẫn được, nhưng mà anh chỉ mong là ví dụ em đi thì em tranh thủ em về sớm, đừng về khuya quá. Thường con gái về khuya nó cũng không tốt. Mà anh quen người mối tình sôi động đó mà anh có quen chưa hay là còn vương vấn gì nữa không? Hình như là đã bỏ 1 năm rồi. Đã kết thúc lâu lắm rồi, gần 1 năm hơn mấy rồi.
thì anh cũng đi làm rồi ở nhà cũng hay coi phim ngôn tình này nọ thôi. Chỉ thế thôi. Rồi tập thể dục, chơi thể thao rồi hết rồi đó. Cũng lẫn quẩn ở nhà thôi. Hỏi em đi là cảm nhận anh có giống như là anh tự nói về mình hay không? Có gian không? Có... Mà nhìn em nhìn mặt anh là em có thấy anh gian hay là cái gì đó không? Không, thấy anh rất là thân thiện, rất là vui tính. Nhìn gương mặt anh giống cậu em á, có nhìn dai giống cậu em. Về bị cậu la liền đó nha. Vậy là mặt con già lắm hả chú? Hả? Mặt con già lắm Không hả? phải, có nét mặt giống. trẻ có duyên. Có nét Nhưng mà giống thôi. Nhìn coi có thấy gian không? Dạ không. Có ấy không? Có gì đó? Ẻo và cong. Có không? Không, mình có điên khùng không? Không. Không luôn hả? Em thì em thì em có hay nóng tính đúng không? Anh nói em hay nóng tính, yên tâm đi về anh nhây chút em hết nóng rồi. Còn anh thì anh cũng hơi nóng, nhưng mà thường anh nóng á thì anh chỉ cần là thường mà mấy cái vụ mà làm anh nóng cực kỳ nóng á thì anh cũng không có vũ phone gì, anh chỉ đập bàn hoặc anh la, anh nói này nọ rồi anh ra ngoài, rồi đôi khi ra anh hút một điếu thuốc là anh bình tĩnh lại, nhanh lắm. Nhưng mà nói chung em có thích con trai hút thuốc lá không? Có, nhưng mà đi với em đừng có hút, em không thích. Thì anh hy vọng là em sẽ là một cái nguồn động lực để anh giảm dần và anh sẽ bỏ luôn. Tại anh cũng muốn, tại mẹ anh cũng không muốn anh hút thuốc nữa. Em muốn một người chồng tương lai thế nào, quan điểm của em thế nào, em nói luôn cho bạn ấy biết đi. Quan điểm về một người là mẫu lý tưởng của mình á, của em là một người đàn ông chững chạc, đừng có hung dữ nữa, với lại là có công việc ổn định. Rồi là em thích những người mẫu đàn ông đó. Anh thì tại vì người anh thì anh khô khan lắm, có nghĩa là tại anh ít được đi chơi á, tại anh với lại là anh không có cái lý do gì, có nhiều lý do gì để anh ra đường nhiều cả. Nghĩa là ngoài đi với cà phê với bạn bè đồng nghiệp để bàn về công việc, hoặc là anh chở mẹ anh hoặc là chở gia đình đi có việc thì anh mới ra ngoài thôi. Còn anh thì anh ít đi ra ngoài lắm, nên sợ nếu mà vậy em có gì kiểu như anh là anh hướng về gia đình nhiều thôi. Dạ, không sao, bình thường. Đó, còn ví dụ anh hy vọng là quen em xong thì anh chỉ được đi chơi với em thôi, anh chỉ muốn là đi chơi với em nhiều thôi. Còn ví dụ anh ví dụ anh có gì anh báo, ví dụ cái đó em thấy em thấy anh không đi thì anh sẽ không đi, anh sẽ ở nhà. Còn ví dụ đang ở nhà em muốn em muốn đi thì anh sẵn sàng anh tới em bất cứ lúc nào cũng được. Thì nói là anh là chỉ cần có lý do là anh đi ví dụ em rảnh hoặc là công việc anh rảnh hoặc là em rảnh thì mình cứ đi thôi. Thời gian rảnh là dành cho nhau hết, chứ là nếu mình tiến tới với nhau là thời gian rảnh là dành cho nhau, đó là em thích như vậy. Rồi ví dụ mà về sau khi hôn nhân á thì về cái chuyện con cái thì em muốn mấy đứa là tốt rồi. 2 đứa là được. Anh cũng vậy, trai gái thì không quan trọng, tại vì con sinh nào đôi cũng càng là tốt, con. sinh đôi giống em càng tốt. Vậy là cái đó là cũng mong muốn giống mẹ anh. Với lại thêm một cái nữa là hai bên gia đình rất là hợp, tại vì là mẹ của em á là lớn hơn ba em 2 tuổi đúng không? Thì mẹ của anh cũng lớn hơn ba anh 2 tuổi, rất là trùng hợp luôn. Vậy là có truyền thống hết cả hai gia đình. Yeah, vui quá. Nhưng mà rồi về ở đâu? Ví dụ như là làm rể hay là bắt rể hay là làm dâu nè? Không, gia đình con với mẹ con thì không có khó khăn về cái chuyện làm dâu, cũng không cần nhất thiết phải làm dâu này. Con làm gì con về con làm rể vẫn được luôn à. Đó, để coi bên đây có bắt rể hay không. Nếu bắt rể con chịu làm rể không? Dạ được ạ. Cũng chịu luôn. Nhà con có mấy anh em? Dạ nhà con có mình con à. Con một hả? Dạ con một. Trời ơi hay quá. Rồi nhà cưng có mấy? Dạ 3. Vậy là mình hai đứa bàn kỹ lại vấn đề dâu hay rể nghe. Nếu như mà có quen với nhau. Chứ để mình ơn mẹ ở nhà mình thương mẹ lắm à, tội lắm à. Nghe. Bây giờ là mình nói một câu gì đó tận đáy lòng của mình để mình chinh phục cô gái trước khi mình tiến hành bấm nút, vậy thôi. Nào. Thì đã tới chương trình này là một cái duyên. Anh thì anh không dám hứa trước điều gì cả. Anh chỉ nói đơn giản một câu là khi mình quen nhau, anh vì em sẽ cố gắng hết tất cả mọi thứ là cho em và cho cả hai và cho cả gia đình. Và tình yêu thì lúc nào cũng có cái sự bắt đầu và kết thúc, và anh hy vọng kết thúc đó sẽ là một cái đám cưới. Chỉ hết thôi. Cảm ơn anh. Hết thời gian. Không có ai nói con ngùng đi riêng hết trơn á. Nó nói hay dễ sợ luôn. Đây là một trong những người có thể nói cũng rất là năng động, cũng rất là thông minh luôn. Giỏi đó ha. Nói vậy chứ không phải vậy đâu nha. Người ta nói gì nói, nhưng quan trọng mình sống thế nào thôi nha. Nút đây. Thôi bây giờ để tay nút bấm đi.
Đây. Ngược Nút lại. ở tay trái á. Mình rối rồi, mình sắp có vợ mình rối quá rồi. Mình thích thì mình cứ bấm ha. Đừng ngại ngùng. Còn nếu như ta cảm giác đây không phải là một nửa của nhau thì cũng không nên bấm. Ở đây có gia đình hai bên, có ba mẹ, thành ra chúng ta không dối lòng mình được. Mình xem đây một nửa yêu thương của mình hãy bấm, còn không thì thôi, nhường nút bấm cho người khác. Và khi bấm chúng ta phải có trách nhiệm với nút bấm đó. Sau 3 tiếng đếm mình sẽ đưa ra quyết định. Bắt đầu. 1 2 3. Hết thời gian. Em có bấm không? Em không bấm mà. Có bấm hả? Trời ơi, cái nút này nó dễ sợ quá. Cái nút bấm này thiệt tình à. Có bấm. Có bấm mà nó cái nút này nó bị vậy đó. Nó như bên nữ làm như nó đỏng đảnh vậy đó. Mệt mỏi ghê á. Rồi, như vậy là chúng ta đồng ý hẹn hò, chính thức hẹn hò với nhau. Hãy nắm tay nhau nào. Dạ, con xin phép cô chú cho con được nắm tay bạn ạ. Đó. Rồi mình hứa gì với người lớn đi. Có gia đình hai bên rồi đó. Dạ, nếu mà con với bạn có quen nhau và tìm hiểu thì con sẽ vì em con cố gắng cho cả hai. Và con hy vọng là con sẽ là một chàng rể tốt đối với cô chú và một người chồng tốt đối với bạn à. Dạ, con cảm ơn. Thật sự hồi nãy á, mới vô thì nói chuyện vui vẻ này kia không sao. Nhưng thật sự sau một cuộc trò chuyện á thì chú cũng thấy con là một chàng trai chân thành và cố gắng nỗ lực. Một chàng trai sống cũng rất là có tâm luôn ha. Cố gắng chúng ta chăm sóc cái mối tình này làm sao cho nó thăng hoa, làm sao cho nó đủ lớn để chúng ta có thể quyết định những cái điều xa hơn nữa, đó là hạnh phúc nha. Thực sự thì đây là một chàng trai mới có 24 tuổi thôi, nhưng mà rất là chín chắn trong cái đó. suy nghĩ và lời ăn tiếng nói. Thành ra là hai ông bà Suya, đầu tiên là chương trình chúc mừng là hai ông bà đã có hai đứa nhỏ, tụi nó có một cái sự gắn kết. Rồi không biết là mình về mình suy nghĩ, mình bàn bạc với nhau coi là bắt dâu hay là ở rể nha anh chị. Bạn bè nói vui thôi chứ chú thấy con là người cũng ok đó ha. Thôi cố gắng nha hai đứa nha. Rồi con xin phép gia đình cho con hôn nụ hôn đầu tiên lên má của bạn gái đi. Dạ. Con hơi dạ con run quá. Con run con cũng phải làm à. Con phải vượt lên chính mình chứ. Dạ vậy con xin phép cô chú cho con được hôn bạn à. Anh hôn em tí nhé. Rồi quà của hai đứa giữ lấy ha. Rồi, đây là một cái voucher giảm giá 50% của thương hiệu robot khi các con đi mua sắm những cái đồ làm mát cho gia đình mình. Rồi, đây là cái món quà của công ty cổ phần quốc tế Hải Âu Say Perfume ha, dành tặng cho hai đứa. Rồi, đây là cái máy nước nóng hiệu Phantom, hiệu Sentong. Máy nước nóng hiệu Sentong được nhập khẩu ở Mã Lai. Còn đây là Atlantic được nhập khẩu ở Thái Lan. Và con đưa cái nhỏ này cho bạn đi. Và tụi con sẽ được bảo hành 1 năm, 1 đổi 1, trị giá của nó là 7 triệu đồng nha. Wow, quà cáp nhiều quá, chúc hai đứa hạnh phúc nha. Đó. Rồi, cố gắng tìm hiểu nhau. Rồi, chúc hai đứa sớm tìm hiểu nhau hạnh phúc nha. Con cảm ơn chương trình. Con đi chân đi. Bạn đi trước đi. Như vậy là cặp đôi đầu tiên họ đã đồng ý hẹn hò với nhau. Hy vọng họ sẽ sớm hiểu nhau và về chung một nhà. Cái đấy thì em nghĩ rằng là khi có gia đình thì mình có căn ra phần này là với cho vợ cho con bố mẹ, đấy còn một phần của mình thì sẽ nói chung là đến cái thời kỳ đó là mình có chi tiêu nó tốt hơn. Đó. Và ngoài ra thì một cái nhược điểm khác nữa mà em cũng hay mắc phải là kiểu thương người hại mình. Ví dụ mình hay nể nang bạn bè, đồng nghiệp đó, thì họ cứ kêu khó thì ok mình giúp, nhiều khi lại thành bị hiểu lầm. Nếu mà giúp về bình thường, còn nếu mà giúp về vật chất thì thường thôi giúp xong là mất luôn. Còn ngoài ra thì nếu mà về quan hệ bình thường thì cái nhược điểm của em là nhiều khi mọi người nhìn vào ban đầu là thấy em hay thuộc dạng khó, nhưng mà em cũng vừa nói là cứ chơi với nhau còn qua được 2-3 buổi thì em sẽ cởi mở hơn nhiều. Thôi bây giờ nếu như bây giờ được thì mình nghĩ khi nào mình sẽ tiến tới hôn nhân? Em nghĩ rằng là hôn nhân thì
khi mà tìm hiểu nhau bạn nữ mà cảm thấy phù hợp. Thực ra hoàn cảnh của em nghĩ rằng một người phụ nữ cần phải có thông cảm, vị tha, phải có những hoàn cảnh riêng. Cho nên nếu mà cái thời điểm đấy thấy phù hợp mà thưa với bố mẹ hai bên ok thì mình tiến tới thôi, không quan trọng về thời gian. Em nghĩ cái đấy không quan trọng lắm. Rồi, cảm ơn bạn. Rồi, đến qua. Em xin giới thiệu, em tên là Thanh Xuân ạ. Hiện nay em đang làm ở Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam ạ. Quê em ở đâu, em bao nhiêu tuổi? Em đến từ Bắc Ninh ạ. Em năm nay cũng 33 tuổi rồi ạ. 33 tuổi, đến từ Vâng. Bắc Ninh. Dạ vâng. Nhưng mà hiện tại em đang làm việc ở đâu? Hiện tại thì em đang làm việc ở chi nhánh Kinh Bắc thuộc thành phố Bắc Ninh ạ. Hả? Em nói lớn lên chút xíu mới được. Em đang làm việc ở chi nhánh Kinh Bắc ở thành phố Bắc Ninh ạ. Làm ở thành phố Bắc Ninh. Dạ vâng ạ. Là từ Bắc Ninh vào đây đăng ký chương trình thôi chứ không phải ở thành phố Hồ Chí Minh. Dạ vâng ạ. Đang ở Bắc Ninh. Bạn là Xuân, cái gì Xuân bạn? Em là Thanh Xuân ạ. Thanh Xuân. 30 nữ đi bên đây làm trai nghe không có rõ. Em nói lớn lên bên Nói kia lớn mới lên. nghe được, anh Linh mới nghe được. Dạ vâng, em hiện nay em 33 tuổi ạ. Em 33 tuổi, Thanh Dạ Xuân vâng. 33 tuổi, Vâng. làm ngân hàng BIDV ở Bắc Ninh. Bắc Ninh. Dạ vâng. Sống ở Hà Nội hay Bắc Ninh luôn em? Em sống ở Bắc Ninh ạ. Ở Bắc Ninh luôn. Vâng. Rồi. Mời bạn trai. Chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường và bạn kia. Chào các quý vị khán giả. Tôi xin được giới thiệu tôi là Thọ, Đặng Chí Thọ, sinh năm Quý Hợi 1983, sống và làm việc tại Hà Nội. Của bạn Thọ là từ Hà Nội vào đây luôn. Dạ, em bay vào đây. Dạ. Ồ, hôm nay có hai người từ Hà Nội bay vào, một người từ Bắc Ninh, từ Hà Nội ha. Dạ. Bắc Ninh là cách Hà Nội bao nhiêu cây anh Linh? Cũng mấy chục cây à. Có ở đâu 45 40 cây cũng Dạ. gần mà, không xa đâu. Dạ. Nhưng mà bay là bay từ sân bay Hà Nội vô luôn hả? Dạ vâng ạ. Dạ. Mà Phải sao em? không có duyên là đi chung máy bay còn hay nữa nha. Dạ. Nhiều khi quen nhau trên máy bay chút mở lên, ủa mới ngồi chung chuyến bay đây mà. Em bay vô Cũng lúc có nào? khi đây. Cũng có khi đó Dạ, hả? dạ, dạ. Em bay vào tối hôm qua. Tối hôm qua, còn anh bay vô hồi nào anh? Dạ, cũng tối qua. Hay rồi nha, cái vụ này có duyên rồi đấy. Rồi bây giờ Nhưng mà em có khi không biết nhau đúng không? Dạ, đúng rồi. Thọ làm công việc gì? Dạ, em làm về giám sát các tập đoàn tài chính. Ồ. Dạ. Giám sát các tập đoàn tài chính, tức là bên em có quy định một số các cái nhóm công ty mẹ con hoạt động theo mô hình tập đoàn tài chính. Ví dụ như cái này thì cũng không tiện nói tên lắm, nhưng mà nhóm các công ty mẹ con hoạt động chính yếu trong lĩnh vực tài chính và có 2 trên 3 các công ty hoạt động trong lĩnh vực ngân hàng, chứng khoán, bảo hiểm thì thuộc cái diện bọn em theo dõi và giám sát. Hiện giờ là giám sát từ xa. Ồ. Vậy là bạn làm công việc gì, có chức vụ trong đó không? Và nói chung là cũng được lãnh đạo tin tưởng nên em cũng có phụ trách một phần ở trong phòng. Dạ. Làm trong phòng rồi lên tới phòng rồi đó. Dạ vâng. Đây là một trong những người mà tôi nghĩ rằng là cũng hợp bên kia đó. Bên kia cũng làm về tài chính, về ngân hàng. Rồi, bây giờ bạn nữ nó giới thiệu lớn một chút xíu nha, cho bên kia người ta nghe với. Bạn hãy giới thiệu về điểm mạnh và điểm yếu của mình. Em thì em nghĩ là em cũng có một số ưu điểm bên cạnh một số cái hạn chế, nhưng mà ưu điểm của em thì cũng là một người phụ nữ mà công dung ngoan hạnh. Còn về những cái ngoài ra thì nói chung là cũng là một người phụ nữ mà theo như mọi người đánh giá chung thì cũng là đảm đang nữ tính, và còn nhìn cũng hình thức cũng tương đối ạ. Còn khuyết điểm? Khuyết điểm thì em có một cái hạn chế là em cũng hay giở cao su. Và nếu như mà có đi cùng mà nếu như trong một cái cuộc nào đó mà có một người bạn trai đi cùng là em thường hay không để ý đường á, là em cũng hay quên đường. Hay giờ cao su là tại vì em hẹn hò với bạn trai rồi em ỷ bạn trai đợi, em đi máy bay em thử em giờ cao su coi em bay được không? Vâng, cái đó thì em luôn luôn phải đến sớm ạ. Đúng rồi. Giờ anh tưởng tượng người yêu em như máy bay đi. Đi đúng giờ liền à. Đúng rồi anh. Đúng không? Dạ, đúng rồi, trễ giờ là trễ giờ chuyến tôi lên đó. Thường em trễ là trễ bao lâu? Ví dụ hẹn hò vậy là em trễ là trễ bao lâu? Chắc là em cũng phải trễ tầm đến 10-15 phút ạ. Ôi 10-15 phút thì chấp nhận Sao được. anh 10-15 phút, phụ nữ lúc đấy đang trang điểm mà em đợi 1 tiếng được ạ. Đúng rồi. Dạ. Trời ơi. Cứ miễn là đi được việc rồi. Được rồi. Anh phải nói làm sao, anh nói vậy là mai mốt cổ càng nghĩ lại, của cho anh đợi nữa rồi anh đừng đổ thừa ông mai bà mối nha. Không sao chị ơi, em riêng phụ nữ làm đẹp thì em đợi được. Còn nếu làm cái khác thì em hơi mất kiên nhẫn. Rồi. Yeah. Mình trải qua bao nhiêu mối tình rồi? Em thì cũng có tìm hiểu 2 người nữa ạ. 2 người. Vâng. Nhưng mà em
Em nghĩ là do câu chuyện của duyên số. Và ngày hôm nay thì em cũng rất là có duyên để gặp anh Quyền Linh, chị Cát Tường, anh bên đây và các anh chị khán giả ở đây ạ. Em cũng rất hy vọng là biết đâu là có một kết quả tốt đẹp. Chị cũng hy vọng như vậy. Hỏi uổng công mình đi vào đây xa xôi ha. Mình đăng ký bao lâu rồi thì được chương trình gọi? Em thực ra thì em cũng đăng ký khá là lâu rồi. Em đăng ký cũng khá là lâu rồi. Ủa, có lâu bằng anh không em? Từ năm 2015 giờ anh. Hả? 15. Dạ. Ghê vậy? Thôi. Còn bạn đăng ký bao lâu rồi bạn gái? Em đăng ký chắc là cũng khoảng tầm nửa năm thôi ạ. Nửa năm. Anh Vâng. kia là 2 năm. Thế ạ. Xin Rồi. thông báo thế này nha. Cái câu chuyện của hai bạn này để nói cho các bạn thấy rằng hôm nay bạn rất có duyên với nhau. Lần trước chúng tôi đã thông báo lịch gặp hai bạn một lần rồi, nhưng bạn gái bên kia bận. Tháng trước đó thì em cũng thấy bên nhà đài thông báo ấy, thì lại có cái đột xuất của tháng trước đó nữa. Tháng này thực ra thì nói chung em cũng thấy nó có cái thử thách đây. Ví dụ tháng này mọi người thông cảm chút là đáng ra thì cũng có thể khó để em chạy vào trong này được, nhưng mà cũng đã rất cố gắng để chạy vào đây và mong mọi người thông cảm một chút là hiện giờ em đang khó về cử động ấy. Em đang bị gãy xương. Bạn bị bị gãy xương, gãy cái tay có thể không bắt tay được luôn đó. Và đợt này bạn ấy cố gắng vào đây và cũng để gặp cái người đã lỡ hẹn một lần rồi, và đúng ngày đó bạn đó rảnh luôn. Như vậy là một cái duyên rất là lớn ha. Là hiện tại bây giờ là anh đang bị gãy xương đó hả anh? Đúng rồi. Vẫn vào đây. Wow. Như Không vậy là có cử động được tay đó nha. Chị nghĩ là bạn gái phải có một món quà gì đó tặng bạn trai. Việc tấm lòng bạn ấy đó không, dù là đau trong người nhưng mà vẫn cố gắng. Em rất là cảm kích với cả hành động của anh ạ. Rồi bây giờ em cảm ơn anh đã dành sự quan tâm cho em. một bài nha. Hát lớn lên cho thoải mái, cho bớt run, em đang run quá. Em thực sự rất là xúc động vì là được có mặt ở đây ngày hôm nay. Thì em đến từ quê hương Bắc Ninh thì thực ra thì em cũng không có hát hay và cũng không có thuộc nhiều bài hát, nhưng mà chắc là cũng sẽ tặng quý vị khán giả một vài câu. Bắc Ninh là quê hương Quan Họ, thì Quan Họ cũng được UNESCO công nhận là công nhận là di sản văn hóa phi vật thể. Là em có một chút món quà tinh thần để gửi tặng mọi người ạ. Hát lớn lên nha. Em xin hát vài câu của bài hát là Những cô gái trên quê hương Quan Họ. Rồi mời em. Trên quê hương Quan đi hỏi một nan ăng cũng mang điệu dân ca, giữa mùa lúa thơm cánh cò bay đẹp như trong mộng y. Những cô tấm ngày xưa như vẫn còn đây trong mùa chảy hồi. Quê hương ta biết bao nhiêu cô gái xinh đẹp đảm đang việc nước việc nhà ven toàn nắng mưa nhọc nhằn vẫn tươi duyên. Hát hay lớn như vậy mà sao nói bé xí à. Bạn trai cảm nhận giọng hát của bạn gái như thế nào? Chị ơi, em chưa bao giờ nghi ngờ dân Bắc Ninh hát không hay bao giờ cả. Giọng hát rất là ngọt chị ạ. Đúng rồi, giọng rất là ngọt. Rồi bạn trai, bên kia cũng trải ra 2 mối tình rồi. Tới mình chia sẻ việc của mình đi ha. Thế mạnh, thế yếu của bạn là gì? Đối với em thì thôi mình nói thế mạnh trước đi. Thế mạnh của em thì đối với bản thân em thấy rằng là em là người tốt tính và sống có năng lượng tích cực. Đối với gia đình thì là một người con hiếu thuận. Nhìn chung là em thích nghe người lớn nói và lắng nghe họ dạy bảo. Còn đối với công việc thì em trong công việc thì chuyên nghiệp, có tính trách nhiệm đối với công việc và sáng tạo trong công việc. Đối với xã hội, với bạn bè thì nhìn chung là em tự thấy và bạn bè cũng nhận xét em là một người quảng giao và hòa đồng. Nói chung là cứ sau buổi thứ nhất hoặc buổi thứ hai, sau khi mà giống kiểu như mình phá vỡ cái hệ thống phòng vệ tự nhiên trong cái giao tiếp ấy, thì em sống nhiệt tình hơn và tận tình. Còn đối với điểm yếu thì nhìn chung là nhiều ấy, nhưng mà em thôi cứ liệt kê một số cái cũng theo kiểu vậy. Thì một cái điểm yếu về sinh hoạt cá nhân của em ấy, đấy là em có cái
tính cũng xuất phát từ cái mình sinh Quý Hợi anh 83 ấy. Có nghĩa là ở nhà mà nắm được cái điểm yếu, cứ cho ăn thật no, uống thật say hay là ăn no uống nhiều là em chỉ lăn ra ngủ ngay lập tức, không có đi chơi đâu được á. Đấy là cái mà sau này nếu mà vợ mà phát hiện ra là không sợ anh em mình đi chơi ở ngoài. Đúng rồi, cứ cho ăn no là ngủ thôi. Vậy cũng cái được nữa ha, thì dễ nuôi ha, dạ. dễ quản lý nữa. Đúng chị. Mà anh trải qua bao nhiêu mối tình rồi anh? Dạ em trải qua thì một vài mối tình, trong đấy thì có 2 mối tình em thấy là có thể đã đặt ra có nhiều cái dấu ấn đối với bản thân. Mối tình đầu tiên thì em yêu từ hồi sinh viên, hồi sau khoảng 4 năm gì đó thì có chia tay. Sau đấy thì khoảng 6 năm sau thì em đã có yêu một người khác nữa, cũng được 2 năm. Tuy nhiên cái điểm mà lưu ý ở trong này đấy là sau khi mà chia tay cái người yêu thứ hai á, thì có một thời gian em có gặp lại cái người tình đầu tiên á, tức là cô người yêu đầu tiên ấy, và hai bên có với nhau một em bé. Dạ, em gái, con gái, năm nay gần 4 tuổi. Nhưng mà tức là em trở lại mối tình đầu tiên. Đúng rồi anh. Và lấy nhau. Dạ, đúng rồi. Có một bé gái. Dạ. Và đã ly hôn từ hồi năm 2015. Được 2 năm. Lý do tại sao ly hôn em? Thực ra thì ai cũng muốn giữ hạnh phúc gia đình cả. Nhưng mà theo quan điểm em thấy ấy, thì có 3 lý do. Nhìn chung là những cái gì mà giống như lời nói đã buông đi mà với thái độ không tích cực ấy, thì rất khó lấy lại. Có 3 thứ em thấy là nó ảnh hưởng tới hôn nhân. Thứ nhất là lời nói đã buông đi. Thứ hai là những mũi tên về thù hận, về xích mích nhau đã bắn ra rồi thì khó thu lại. Và cái thứ ba là tình yêu đã mất thì rất là khó để có thể hàn gắn được, cho dù là cả em và cả bên vợ cũ đã có một số cố gắng. Tuy nhiên nhìn chung là hai cá tính quá là mạnh mẽ thì hai bên, một bên nếu mà mềm đi, buông đi một chút thì ok, nhưng nếu mà bên nữ mà vẫn cứ rắn quá và không chịu mềm để hai bên cùng hòa hợp. Nhưng mà thật sự là cũng đáng tiếc là tại vì đâu có phải gặp nhau rồi cưới nhau liền. Đã đúng chị. Chia tay một lần, quen 6 năm chia tay một lần rồi mà gặp lại rồi kết hôn mà vẫn chia tay nữa thì đáng buồn thiệt. Em cũng rất là đáng tiếc cái đó, nhưng hiện giờ thì nhìn chung là cũng giống như người ta nói là hết duyên, hết rồi. Số gì đó chị. Mà hiện giờ là con đang ở với ai anh? Dạ, con giờ đang ở với mẹ chị ạ. Dạ. Dạ. Rồi. Hiện giờ trẻ đang còn nhỏ tuổi cho nên là cháu ở với mẹ thì sẽ phù hợp hơn về việc chăm sóc. 2015 tức là 2 năm rồi. 2 năm rồi. Dạ vâng. Bạn gái em có suy nghĩ gì không về cái hoàn cảnh của ảnh hiện tại, em có ngại gì không? Hiện tại thì em nghĩ là cuộc sống thì mỗi người một cái duyên ấy. Thế em chắc là em cần phải ít nhất là em cũng phải nhìn mặt của anh và em có những cái buổi tiếp xúc nó gọi là trong những một cái khoảng thời gian để mình hiểu về nhau nhiều hơn, hiểu rõ về con người của nhau nhiều hơn thì lúc đó em mới có được những cái nhìn nhận chuẩn hơn ạ. Còn hiện tại thì em cũng thực ra vừa lấy là em cũng chưa có nghe rõ là cái nghề của anh nói, tức là em chỉ có nghe qua có hiểu được là anh là làm về bên tài chính thôi chứ cũng chưa rõ về cái nghề nghiệp của ảnh. Anh giải thích sơ cho em nhé. Ví dụ như em làm bên BIDV ấy, thì có cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước ấy, sẽ là cơ quan thanh tra giám sát trực tiếp. Thế nhưng một cái bên mà offsite supervision ấy, thì là một bên khác. Cái bên cơ quan thanh tra giám sát, cái cơ quan giám sát độc lập ấy em. Mà không phải bên thanh tra ấy, thì bên anh có thể làm là giám sát từ xa đối với lĩnh vực ngân hàng, chứng khoán, bảo hiểm, giám sát chéo. Thì bọn anh sẽ thu thập thông tin từ phía bên em. Tức là anh cũng có khả năng là sẽ giám sát về phía bên của em nữa. Tất nhiên là bên tập đoàn của em thì ok. Khả năng là giám sát luôn tập đoàn của em đó, bên ngân hàng của em luôn đấy. Có bên em có giám sát. Thôi cái chuyện đó một lát nữa thì hai người gặp nhau mình sẽ trực tiếp hơn về hoàn cảnh sống hay công việc của nhau ha. Bây giờ em mong muốn tìm một mẫu người bạn trai như thế nào? Thực ra thì em thấy là một người bạn trai thì em cũng rất là thích một người, thứ nhất là một người tâm lý ạ. Một người tâm lý hiểu và có thể chia sẻ cùng em mọi vui buồn trong cuộc sống ấy. Và thứ hai là bây giờ thì cuộc sống hiện đại nó cũng khác rồi, thì có nghĩa là làm sao mà
Trước kia thì cái mong muốn của em em thấy là ví dụ như em rất là thích một người đàn ông là trông khuôn mặt nó khôi ngô tuấn tú, hoặc là ví dụ như là mọi người các cụ thường hay nói là tai to mặt lớn miệng rộng trán cao chẳng hạn. Nhưng mà bây giờ thì mình nghĩ là cuộc sống nó đơn giản hơn, thì làm sao mà để nó có một cái sức hút lẫn nhau ấy. Và thứ hai là khi mà mình sống là mình có thông cảm với nhau, thế để không tạo bất cứ một cái sức ép tâm lý nào cả ấy. Ví dụ chẳng hạn như là có những cái sở thích nào là cũng phải cùng nhau, hoặc là cho dù có công việc bận hay bất cứ một lý do gì thì cũng phải luôn đặt gia đình lên trên hết ạ. Còn gì nữa không em? Nói chung em cũng thích một người đàn ông lãng mạn một chút. Lãng mạn một chút. Vâng. Bạn trai em có phải là một người lãng mạn không? Em nghĩ em là người lãng mạn chị ạ. Em là người rất là chiều người yêu, rất chiều người yêu. Nhưng mà cái đấy hình như cũng là cái yếu điểm của em ấy. Tại vì sau này ấy thì người yêu là hay có nuông chiều quá, thành ra nhảy lên đầu lên cổ mình. Trời. Nhà em mới là nội ngoại đều có gen kính vợ hết chị ơi. Vậy hả? Thôi nhảy tới cỡ đây đi xuống được rồi, đừng lên bây tới giờ lên bạn đầu trai lên cổ. muốn tìm một nửa của mình như thế nào? Thực ra thì em có nhu cầu tiến tới tìm vợ ấy. Thì nó có rất nhiều cái hình mẫu, nhưng mà thực ra thì ví dụ như mẹ mình cũng thể là hình mẫu, hoặc là mẹ của bạn gái bên cạnh chẳng hạn thế. Em thì thường ví dụ em có cảm tình với cái đài cát của Ý Lan hoặc chị Giáng My chẳng hạn thế, hoặc là những cái lý luận như kiểu chị Trác Thúy Miêu. Nhưng mà thực ra em thấy gần đây em có thấy rằng là em chỉ cần phấn đấu một phần của một chị thôi. Thì cái chị này tên là chị này được cũng có lên truyền hình hôm rồi á, là vợ phải thế số 8 á. Chị tên Dạ Thảo ấy. Được một phần chị đấy được rồi. Gia đình chỉ cần thế là được thôi. Ông chồng cũng chỉ cần được một phần như thế là được. Rồi, bây giờ trước khi chị qua coi mặt anh này ha, em có cái chi tiết cụ thể mong muốn về ngoại hình như thế nào, hay là có cái hình mẫu lý tưởng như thế nào không? Để em miêu tả để chị qua chị xem. Em không cứ một người đàng hoàng và nhìn sáng sủa là được rồi. Đàng hoàng sáng sủa. Có cái điều gì em không thích không? Về ngoại hình có kỵ điều gì không? Hay là sao cũng được? Thôi chị cứ nhìn đi xong rồi gì. Chị cứ nhìn thôi phải không? Mà chị thấy được em là em thấy ok ạ. Chị thấy được em ok. Trời okay. Chị khó tính lắm em ơi. Chào chị. Rồi chào. Bạn em Thọ. Không, bạn không thích điều gì ở người bạn gái? Đối với phụ nữ thì em nghĩ rằng là phụ nữ đừng có nói nhiều quá thôi chị. Thế là được, và đừng có soi mói người khác. Còn khi nào mà về làm vợ ấy thì đừng có cái thói là mong muốn kiểm soát, sở hữu và điều khiển chồng quá mức là được. Hai bên dòm qua dòm lại nhau, nhìn nhau, nhường nhịn nhau là được chị. Thế thôi. Bạn nghĩ bạn có tật xấu gì không? Em nhiều tật xấu lắm, sợ kể không hết, không nhớ nhiều. Vài cái thử coi. Ví dụ như là như cái em vừa kể lúc nãy nhé. Rồi ngoài ra thì tật xấu của em ví dụ như là tật xấu hay là nhược điểm chị? Tật xấu nhược điểm nó cũng gần. Tật xấu của em là tiêu hoang ấy. Nhìn chung là mình cũng sống tiết kiệm thôi, nhưng đôi khi hứng thú lên là xóa luôn. Thế sau này rồi bây giờ đã rồi tiến tới hôn nhân nữa thì cái đấy thì em nghĩ rằng là khi có gia đình thì mình có căn ra phần này là với cho vợ cho con bố mẹ thế, còn một phần của mình thì sẽ nói chung là đến cái thời kỳ đó là mình có chi tiêu nó tốt hơn. Đó. Còn ngoài ra thì một cái nhược điểm khác nữa mà em cũng hay mắc phải là kiểu thương người hại mình. Ví dụ mình cũng hay nể nang bạn bè, đồng nghiệp á, thì họ cứ kêu khó thì ok mình giúp, nhưng nhiều khi lại thành bị hiểu lầm. Nếu mà giúp về bình thường, còn nếu mà giúp về vật chất thì thường thôi giúp xong là mất luôn. Còn ngoài ra thì nếu mà về quan hệ bình thường ấy, thì cái nhược điểm của em ấy là nhiều khi mọi người nhìn vào ban đầu á là thấy em hay thuộc dạng khó, nhưng mà em cũng vừa nói là cứ chơi với nhau khoảng độ qua được 2-3 buổi á thì em sẽ cởi mở hơn nhiều. Thôi bây giờ nếu như bây giờ được thì mình nghĩ khi nào mình sẽ tiến tới hôn nhân? Đấy, em nghĩ rằng là hôn nhân á, thì khi mà tìm hiểu nhau, bạn nữ mà cảm thấy phù hợp. Thực ra hoàn cảnh của em nghĩ rằng là một người phụ nữ cần phải có thông cảm, vị tha, phải có những cái hoàn cảnh riêng. Cho nên nếu mà cái thời điểm đấy thấy phù hợp mà thưa với bố mẹ hai bên ok
thì mình tiến tới thôi, không quan trọng về thời gian. Em nghĩ cái đấy không quan trọng lắm. Rồi, được rồi, cảm ơn bạn. Thank you. Rồi, để anh qua anh thăm đàn gái coi sao nha. Chờ anh chút xíu. Xin chào anh. Xin chào em. Hồi nãy anh có nói là cái yêu cầu của anh kiếm người vợ nó giống như vợ của anh vậy đó. Vâng. Vợ anh tên Dạ Thảo mà, giống vợ anh thì cũng hiền dân miền Trung. Vâng. Vợ anh cũng hiền lắm, thấy em cũng hiền lắm á. Em có yêu cầu gì bên đàn trai không? Em thì đấy, em chỉ mong muốn là em nếu giả sử mà có duyên thì tức là cái người chồng sau này của em phải là một người luôn luôn coi gia đình là trên hết ấy. Kể cả sự nghiệp hay là bất cứ một cái gì đấy thì anh phải đặt gia đình lên trên hết. Và thứ hai là khi mà anh sống thì anh phải có một cái nguyên tắc, chứ không, nói chung là cuộc sống có nguyên tắc thì nó sẽ tốt hơn cho tất cả mọi thứ. Nhưng mà nãy có cái chuyện nó rất là nhạy cảm, tức là cái câu chuyện tình cảm của anh á, Vâng. đổ vỡ do cái người phụ nữ hình như là không chịu xuống nước, Vâng. như căng quá. Vâng. Vậy nếu như bây giờ hai người mà có một cuộc cãi vã nào căng thẳng lắm, Vâng. em thấy không thể nào được thì em có chịu xuống nước không? Có chịu Em nhường nhịn không? em nghĩ là câm sôi rút lửa thì sẽ là tốt hơn. Đấy. Vâng, thế nhưng mà có điều là nếu như mà anh lúc nào anh cũng luôn luôn cho là anh đúng thì cũng không phải là một cách tốt, bởi vì là đôi khi là mình phải biết lắng nghe thì và mình phải biết nhận lại vấn đề để khai mở ra những điều tốt hơn ấy. Đúng rồi, chính xác vậy, không phải là lúc nào mà cũng đúng hết, nhưng mà lâu lâu được lần thôi chứ không phải được hoài, đúng không? Không, lâu lâu anh có thể thể hiện tính một chút tính của anh cũng không sao ạ. Em không thích điều gì ở người đàn ông? Em không thích là thực ra là em không thích là một người mà người đàn ông mà quá kỹ tính hoặc là quá yêu cầu người phụ nữ của mình là phải thế này phải thế kia. Vâng, nói chung là em thích một người tâm lý. Rồi, Vâng. anh hỏi xem nha. Bây giờ em nghe anh trai nghe đó. Ok. Thì em thấy sao? Được không? Em thấy các cái điều kiện bạn nữ đưa ra thì em nghĩ là em có thể phù hợp được. Phù hợp. Bởi vì gần đây ấy, thì em 2-3 năm gần đây em thay đổi tính rất là nhiều. Em chấp nhận lắng nghe, chấp nhận xem đối phương biết và muốn gì, và có thể là điều chỉnh để cho mình phù hợp hơn. Rồi, ok. Bây giờ mình tham khảo ý kiến người thân đi, rồi chúng ta gặp mặt nha. Hôm nay em có đi với ai không? Em có đi cùng với cả anh nhà bác em ạ. Anh của em hả? Dạ Rồi, vâng. dạ, chào anh ạ. Chào anh Quỳnh Linh, chị Cát Tường ạ. Và chào các quý vị khán giả. Em là anh của Xuân. Anh thấy bạn bên đây thế nào, có hợp với lại em của anh không? Thì em nhìn qua cái phong thái cũng như cái bề ngoài của bạn thì em thấy cũng được. Và chú Quỳnh cũng nói bạn tuổi 83 không? Con heo không? Thì mình có người em cũng tuổi 83 đấy, nhưng mà cũng có những cái mà nói như bạn cũng tả là vấn đề, ví dụ là được luôn dạng như là bạn rất thoải mái trong vấn đề, trong cái cách dạng như là nói như bạn bảo bố mẹ bạn có thể cho bạn ăn ngủ hay là gì đó. Mình thấy là cũng kiểu như đứa em trai của mình tên là Tuấn, thì anh thấy được lắm em ạ. Được lắm em à. Rồi, cảm ơn anh. Em trai đi với ai? Rồi em đi với bố em. Bố từ Hà Nội vào luôn à? Dạ vâng. Dạ, xin chào bác. Bác Anh Cát Tường, chị Quỳnh Linh với Cát Tường. Dạ. Đến hôm nay thì bác cho vài lời phát biểu về bạn gái bên này, bác thấy như thế nào ạ? Em chào bác. Vâng, con chào bác. Hôm nay rất cảm ơn chương trình đã tạo điều kiện cho hai cháu nó gặp nhau. Dạ. Tôi thấy là đây là một cái cơ hội rất tốt mà để các cháu kết nối với nhau, giao lưu rồi tâm tư nguyện vọng với nhau, để sớm đạt được cái mục đích và các cháu đã mong muốn. Thì xin gia đình cũng mong muốn như thế. Nãy bây giờ bác thấy cô bên kia nói chuyện, bác thấy ưng không? Thấy được không? Thế tính về nghề nghiệp thì hai cháu thì tương đối phù hợp với nhau. Dạ. Thứ hai là cách nói chuyện của cháu bên gái thì rất dễ gần gũi và rất là thương. Giống mong muốn được cảm ơn bác. các cháu hợp với nhau.
Rồi, cảm ơn bác. Chúng ta sẽ kéo màn lên cho hai bạn sẽ có một không gian riêng để nói chuyện với nhau ha, để hiểu nhau vì nhiều hơn. Kéo màn. Rồi, mời bạn. Không gian này là của các bạn đấy. Em chào anh. Thông cảm anh ấy Thông cảm chút. tay bị đau nhé. Em cảm ơn anh rất nhiều ạ. Tức là em đến tận nơi ạ. Em có món quà nhỏ tặng anh. Hy vọng là cuốn sách này nó sẽ giúp ích cho anh nhiều thứ trong cuộc sống ạ. Cảm ơn em. Quyển sách gì đấy? Lối sống tối giản của người Nhật. Cái này là mỗi cái anh nhớ là mỗi cái mình quăng đi là mỗi cái thêm thời gian sống và thêm không gian sống. Đúng không em? Dạ vâng. Vậy là đã có đọc rồi đúng không? Rất là cảm ơn em, có quyển sách rất là hay. Rồi bây giờ mình thấy sách là thấy mê rồi đấy. Em cũng hay đọc sách lắm. Thỉnh thoảng em hay tìm những cuốn mới ấy, xong rồi tải về Kindle và tranh thủ trong lúc đi đường để đọc. Dạ vâng. Rồi chúng ta bạn hãy tâm bắt sự đầu với nói nhau chuyện đi đi bạn. Anh hỏi trước nhé. Vâng. Em làm ở BIDV khu nào Bắc Ninh nhỉ? Dạ vâng ạ. Không, anh hỏi là ở khu nào của Bắc Ninh ấy? Em làm thành phố luôn ạ. Thành phố. Vâng. Thế em ở nhà là có mấy anh chị em? Nhà em có 3 chị em là lớn, còn 2 em trai nữa ạ. Thế tốt quá. Vâng. Em có hay về ông bà nội ngoại có gần nhà ở đấy không? Hay có đi hay về thăm các cụ không? Ông bà nội em hay ông bà ngoại thì cũng ở Bắc Ninh luôn ạ. Vâng. Từ bên em chạy anh gần, anh chạy em gần phết. Anh hay đi Bắc Ninh. Thế ạ? Dự kiến em hiện giờ ở BIDV thì em làm về cái gì? Em làm phòng khách hàng ạ. Phòng khách hàng. Vâng. Teller. Không, teller là giao dịch viên, còn em ở trên phòng khách hàng là phòng kinh doanh. Vâng. Chắc là sau này xin chuyển chỗ cho cổ về Hà Nội làm là dễ chứ gì đúng không? Cái đấy thì em nghĩ là dễ. Thế Em cần hỏi gì anh không? Thế là anh hiện nay anh đang sống ở khu vực nào ạ? Anh sống ở quận Ba Đình ấy. Thế là anh quê gốc ở Hà Nội luôn ạ? Không, anh quê gốc ở Thanh Hóa. Anh ở Hà Nội mới được có 18-19 năm rồi. 18-19 năm ạ? Thế là trước kia anh ở Thanh Hóa, sao anh ra Hà Nội học đại học, xong anh làm việc ở đấy luôn ạ? Đúng rồi. Vâng, thế là anh sống cùng bố mẹ luôn ạ? Không, bố mẹ anh ở nhà khác, anh ở nhà khác. Thế ạ, vâng. Em đến một ngày thời gian rỗi, cái ngày làm việc thì là anh đi làm rồi, còn ngày nghỉ thì anh làm những gì từ sáng đến tối, anh kể cho em nghe được không? Ngày trước ấy thì anh cuối tuần thì anh lên xe anh chạy đi du lịch đi mình ấy. Ví dụ như lên khu gần chùa nào đấy mình tự cắm trại ở đó. Xong đấy thì buổi tối về nghe sư thầy và nói chuyện với các sư thầy. Anh chơi khá nhiều sư thầy, ví dụ hiện giờ anh đang chơi với một số sư thầy như ở chùa chùa Linh Quang này, rồi chùa tự nhiên anh quên tên gì, sông Thao đi vào ấy. Anh quên tên rồi. Rồi nếu không đi chùa thì anh đi du lịch. Thì cứ tiện xe mình lên xe, đồ để sẵn cốp xong mình chạy thôi. Thế là cuối tuần nào anh cũng đi chùa hoặc đi du lịch? Ngày xưa thì thế, nhưng đợt này thì anh gần một năm nay anh đổi. Thì coi như là đến cuối tuần thì anh lại chạy về nhà bố mẹ. Thì cứ ở đấy các cụ có việc gì thì mình giúp, hoặc là về thăm hỏi bố mẹ. Thì hiện giờ vợ con cũng có mỗi mình thôi, thì về chăm sóc bố mẹ thay cho người còn lại. Vâng. Nếu mà hẹn hò thì chúng ta sẽ hẹn hò thế nào các bạn? Em nghĩ chắc là em chạy sang Bắc Ninh cho dễ. Còn cuối tuần nếu mà em rảnh thì mà có dịp thì mời em chạy lên Hà Nội. Vâng, anh cảm ơn anh ạ. Nhìn chung thời gian cuối tuần thì anh nghĩ là mình bố trí được. Còn trong tuần thì anh cũng chưa rõ lắm. Bởi vì anh nghĩ rằng là cái thời gian của mình đều hành chính hết. Thì đến ngân hàng của tụi em khi về hơn 6 giờ, gần 7 giờ tối về. Bọn em cũng tùy công việc ạ. Rồi các bạn cảm nhận về nhau như thế nào? Em thấy bạn gái xinh xắn dễ thương, nhỏ nhẹ. Em không biết là bạn thông cảm được tới đâu cho cái hoàn cảnh của mình. Và nhìn chung là đối với mỗi người khi mà nhìn nhau thì mình nghĩ rằng là anh nghĩ rằng là làm sao để xuất phát ra được cái tư duy, cái mong muốn sống và hy sinh vô điều kiện với cùng với người kia, thì cái đấy thì mình nghĩ sẽ dễ hoàn thành. Sống hy sinh nhưng mà phải có điều kiện anh. Sống hy sinh vô điều kiện sẽ được. Chị ơi, nếu mà có điều kiện thì cũng được, mà không có điều kiện thì cũng được, cả hai. Dạ.
Rồi để bạn nữ hát rồi giờ bạn nam. Đúng rồi, hát bài đi. Rồi chúng ta quyết định. Nào. Đến với chương trình thì em cũng xin phép hát một bài tặng bạn gái và tất cả các quý vị khán giả. Một bài có tên là Sao Anh và Sao Em. Đã bao lần em ngước mắt nhìn trời thổn thức, đã bao lần em ngước mắt nhìn trời tìm kiếm ngôi sao nào riêng em. Đã bao lần anh ngước mắt nhìn trời tìm kiếm, đã bao lần anh ngước mắt nhìn trời rồi nói sẽ thấy em giữa muôn vì sao. Từng hạt sương long lanh ướt run bờ môi, anh đã thấy mắt em long lanh như vì sao sáng. Sao anh và sao em mãi luôn gần nhau, dù mây đen và bão tố ta luôn kề bên nhau. Rồi bão tố cũng qua đi và mây kia cũng tan đi, tình yêu đôi ta giống như sao khuya. Sao anh và sao em. Thấy sao em gái? Anh hát rất là hay. Với lần đầu tiên gặp mặt thì em thấy anh như thế nào? Em thì em thấy anh có giọng nói rất là hay, nhưng mà em nhìn mặt anh em thấy hơi khó tính. Hơi khó tính đúng không? Hôm đầu ấy chắc là do hôm đầu, hôm thứ hai ấy, qua nếu mà qua những buổi đêm sẽ thấy anh sẽ hòa đồng hơn nhiều. Hồi nãy anh có nói là nếu như gặp gỡ đầu tiên thì chưa có thoát khỏi cái gọi là cái vẻ khó tính của mình đúng không? Rồi thứ hai thứ ba giống như tự vệ đó. Dạ. Gặp mình còn giống như tỏ ra tự vệ chút xíu, lần thứ hai là xõa luôn đúng không? Xưa sinh viên anh dạy cũng hay nói là anh nhìn có vẻ khó nhưng mà sau chơi dễ. Bây giờ hôm nay anh đau tay nào? Dạ em bị bên xương đòn thế này. Bên đây phải không? Dạ. Bên này vẫn hoạt động được đúng không? Dạ, mời hai bạn đứng lên. Mình nắm tay nhau cái để xem. Đau lắm hả? Dạ, nếu mà tay em rơi là xương nó rời. Cái tay bên này đau nha. Thì mình rờ tay bên đây thôi. Hai bạn nắm tay nhau để xem mình có cái luồng điện nào, có cái cảm xúc nào truyền cho nhau chưa. Rồi chúng ta quyết định có bấm nút hay không. Mời hai bạn. Nhìn nhau đi, hai bạn nhìn nhau để mình cảm nhận. Rồi chúng ta quyết định. Nói đi, bây giờ nếu như chúng ta lấy nhau thì tương lai mình sẽ như thế nào? Dự định đi, thử dự định nói với nhau đi. Em thì có thể có đề xuất rằng là ở Hà Nội, mình có thể ở Hà Nội thì dễ hơn. Và tương lai thì nhìn chung em có sợ làm dâu không? Anh là con độc đinh cả bên nội bên ngoại luôn á. Thực ra là em không sợ điều gì cả ấy. Em với cái buổi ngày hôm nay thì em nghĩ là cũng là một cái buổi ban đầu cũng rất là vui vì có cơ hội được gặp bác đây với gặp mọi người và gặp anh ấy. Thế nhưng mà em nghĩ là nó sẽ là một câu chuyện về sau nữa, thì để câu chuyện tương lai nó để dân số quyết định. Còn hôm nay chúng ta thì cũng sẽ tiếp tục tìm hiểu thêm ạ. Okay. Vâng. Welcome. Rồi, cảm ơn hai bạn. Hai bạn về ghế. Vài giây phút trò chuyện cũng đủ để chúng ta có thể cảm nhận được nha. Rồi. Chúng ta đã nói chuyện với nhau. Chúng tôi để cho các bạn có điều kiện nói chuyện với nhau, nhìn thẳng vào mắt nhau, nắm tay nhau, hát cho nhau nghe. Tất cả những cảm nhận đó bây giờ chúng ta nhắm mắt lại để xem trái tim mình có rung động hay không ha. Chúng tôi không khuyến khích các bạn bấm bằng mọi giá, mà hãy xem con tim mình nó mách bảo như thế nào. Bởi vì mỗi lần bấm nút chúng tôi luôn nhắc đó là một lần trao duyên cho nhau nha. Mình có rung động mình mới bấm, không rung động không bấm. Hãy để tay nút bấm các bạn. Đây, cái tay trái nó không tới. Thấy chưa? Tay phải cũng bấm. Thấy chưa? Thấy chưa? Ok. Chúng ta có 3 tiếng đếm để quyết định điều đó. 1 2 3. Hết thời gian.
thông cảm, ảnh tay đau á nên là Tay ảnh đau. bấm lẹ lắm, để vậy nó mỏi, bấm luôn khỏi đếm. Hình như bạn gái có một Chết rồi, vài đau suy rồi nghĩ kìa. trăn trở đúng không? Em bấm hơi chậm. Em chắc là em là con gái cho nên là mọi thứ nó thường đến chậm chậm thì nó sẽ chắc hơn ạ. Chậm thì chắc hơn ha. Thôi bây giờ mình nắm tay thật này. Hôm nay là ngày đầu tiên các bạn đã có duyên để đến với chương trình, có duyên nói chuyện với nhau, có duyên hiểu nhau trong những giây phút đầu tiên rồi. Anh nghĩ rằng là thời gian sau cái duyên đó nó sẽ càng ngày phát triển nếu chúng ta gọi là thực sự của nhau. Cảm ơn anh, cảm ơn anh chị và cái ekip chương trình. Đến chương trình thì em cũng có món quà gửi cho hai MC, có gửi cho ban biên tập cầm, và hy vọng là chị Cát Tường và anh Linh sẽ thích món quà và nghiên cứu món quà. Đặc biệt là anh Linh, em thấy ở trên phòng khách của anh trên cùng bên phải có ảnh Đức Phật rất là đẹp, và hy vọng là anh sẽ nghiên cứu cái em gửi các anh chị. Cảm ơn em rất nhiều. Hãy coi rất là kỹ chương trình của mình ha. Biết nhà luôn, có góc đó luôn. Đây là chiếc vé xem phim của hệ thống cụm rạp Cinebox 212 để chiến thắng. Nếu các bạn có vào thành phố Hồ Chí Minh thì các bạn hãy ghé đây để xem phim, để có những giây phút gọi là lãng mạn bên nhau. Cảm ơn. Gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Để em cầm giúp anh ạ. Còn cầm nhiều lắm em. Không, cái này mình có thể không cầm đúng không? Anh cầm giùm cho. Rồi anh Linh cầm giùm nha. Đây. Gửi tặng hai bạn máy nước nóng hiệu Atlantic. Anh Linh cầm giùm cho anh một đây. xíu nha. Anh sẽ cầm xuống giùm cho. Em cầm kia anh. Đây. Gửi tặng hai bạn máy nước nóng hiệu Senton. Với tổng trị giá giải thưởng là quà tặng là 7 triệu đồng. Rồi chúng ta nắm tay đi xuống đi các bạn. Hoa của em đây. Em. Đây chị cầm vào đây cho. Quy. Gửi nha. Của anh đó. Rồi, xin mời. Chúc hai bạn sớm có tin vui báo cho chúng tôi nha. Rồi, đi. Rồi, cảm ơn hai bạn. Để nắm tay đi vậy nha. Cầm cầm thôi nha. Đây, cuốn sách của em. Đây, đưa bạn gái cầm cho. Nào. Đúng rồi. Dù tay đâu không cầm được quà nhưng tay bạn gái là vẫn phải cầm. Rất dễ thương. Chừng nào có tin vui báo cho tôi ra Bắc Ninh với Hà Nội nha. Rồi. Hay đây là chúng ta phải nói là cái duyên đó. Cặp này là cái duyên thật sự. Chờ cũng 1 năm đúng rồi, đó. trắc trở trong 2 khi gặp năm. mặt. Và cuối cùng anh ấy vẫn gặp cô ấy. Rất trân trọng vì hôm nay tay đau mà vẫn đi. Ví dụ Đúng đau rồi. vậy là thôi mình quản phải không anh? Nhưng mà vẫn đi. Quý vị thấy đó, chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò càng ngày là càng được quý vị khán giả rất là yêu quý và đặc biệt rất tin tưởng để gửi cái duyên mình để nhờ ông Mai bà mối tìm kiếm. Như vậy thì mình thấy rằng đến với Bạn Muốn Hẹn Hò chúng ta phải hết sức là nghiêm túc và trân trọng những cái giây phút ở trên sân khấu này.